Đại hội thời trang. Nam Dung Tuyết, tôi thấy ở đây cũng không có người mẫu của tập đoàn Dung Tuyết. Ngươi sẽ không? Vẫn chưa tìm được chứ? Tập đoàn Dung Tuyết. Lý lão, người của Lý gia ở đế đô, thế mà lại không mời được người mẫu nào đến. Cái tập đoàn Dung Tuyết này nhìn là biết không để tâm đến mọi người. Ngay cả người mẫu thời trang cũng không trưng bày. Một doanh nghiệp nhỏ ở Vân Thành, Trương lão, người của Trương gia ở đế đô, vậy mà lại không coi trọng chúng ta như vậy. Thật là ngông cuồng đến cực điểm. Chư vị, tiếp theo tôi sẽ trưng bày cho mọi người trang phục do Vương gia chúng tôi thiết kế, trang phục và quần áo thiết kế nhất định sẽ làm chư vị hài lòng. Thằng nhóc ngươi cũng coi như biết điều. Lát nữa xem ngươi đấy, biểu hiện cho tốt vào. Phế vật. Giang Phong. Giang Phong ơi, người nhất định không được xảy ra chuyện gì. Tôi thấy tên ngốc này chắc là biết người sắp sụp đổ rồi, cho nên chuồn mất rồi. Vẫn là Vương thiếu chúng ta lợi hại. Tất cả đều nằm trong kế hoạch của Vương thiếu. Nam Dung Tuyết, cổ đông của ngươi đều rút vốn đầu tư sang chỗ ta rồi. Ngươi quỳ xuống, ngoan ngoãn mà xin lỗi ta đi. Ta có thể nể tình trước đây, ngươi là vị hôn thê của ta, miễn cưỡng giúp ngươi một chút. Vương Thiếu Hoa, ngươi đừng có quá đáng. Đại hội thời trang không có người mẫu, quần áo thiết kế có đẹp đến mấy cũng không có đất dụng võ. Khoản đầu tư của thế gia đế đô lần này là của ta rồi. Kẻ tiểu nhân bị ổi. Chư vị, đại hội thời trang năm nay bây giờ bắt đầu. Tiếp theo là người mẫu của tập đoàn Dung Tuyết đến để trưng bày thời trang của mình. Nam Dung Tuyết tiểu thư, xin hỏi quý công ty không chuẩn bị bất kỳ người mẫu và trang phục nào sao? Cái này, ai nói Dung Tuyết công ty không có người? Tiếp theo xin mời người mẫu của Dung Tuyết công ty lên sân khấu biểu diễn. Sao lại là cô ta? Hoàng tổng là người mẫu nổi tiếng nhất Vân Thành, nói về chất lượng không ai sánh bằng cô ấy. Không ngờ tập đoàn Dung Tuyết lại mời Hoàng lão bản đến làm người mẫu, thật là dụng tâm. Xem ra quán quân của đại hội thời trang lần này là tập đoàn Dung Tuyết. Chư vị, cái tập đoàn Dung Tuyết này chỉ là một doanh nghiệp thôn quê, bọn họ chỉ là may mắn mời được Hoàng lão bản đến làm người mẫu. Bọn họ không có người mẫu nào khác đâu. Ai nói chúng tôi không có người mẫu khác? The film was translated and narrated by M Media. Người của ta sao lại lên hết rồi? Đây là chuyện gì đang xảy ra? Căn cứ vào kết quả bỏ phiếu, tôi tuyên bố quán quân của đại hội thời trang lần này là tập đoàn Dung Tuyết. Không thể nào, điều này tuyệt đối không thể nào. Ngươi có ý gì? Ta đã bỏ ra nhiều tiền như vậy chọn người mẫu của nhà ngươi, ngươi lại để hai tên ngốc này trình diễn. Chỉ bằng vài chục triệu ngươi cho. Ta nói cho ngươi biết, vị Giang tiên sinh này là nhân vật các ngươi không thể đắc tội. Ta khuyên ngươi mau chóng xin lỗi rồi cút đi.
Hắn chỉ là một tên được bao nuôi. Tiểu Bạch Kiểm, mù mắt ngươi rồi. Giang tiên sinh, tùy tiện vung tay cũng là 1 tỷ. Vương gia các ngươi lấy gì mà so với hắn? 1 tỷ? Không thể nào. Hắn chỉ là một tên được bao nuôi. Tiểu Bạch Kiểm, làm sao hắn có thể có 1 tỷ? Nam Dung Tuyết, ta nói cho ngươi biết, tập đoàn Dung Tuyết không có ta, sớm muộn gì cũng sụp đổ. Tập đoàn Dung Tuyết thế nào thì có liên quan gì đến ngươi? Màn trình diễn của tập đoàn Dung Tuyết khá tốt. Lý gia đế đô chúng tôi sẽ đầu tư, Trương gia chúng tôi cũng đầu tư. Được. Chúc mừng Giang Phong hoàn thành giai đoạn 3, nhiệm vụ tiên vị thần tài. Bước tiếp theo, số tiền tiêu xài tăng đột ngột. Mời ngài trong 10 ngày tiêu 2 tỷ. 2 tỷ đã được chuyển vào thẻ ngân hàng. Thời gian ngày càng ngắn, số tiền tiêu xài lại không ngừng tăng theo kiểu tăng đột ngột. Tiếp theo phải làm sao đây? Cái gì? Ngươi nói Bình Kim Văn Thanh Tử đã xuất hiện trở lại phòng nghỉ hội đấu giá. Cha, con nghe cha nói, món đồ mẹ yêu thích nhất lúc sinh thời là Bình Kim Văn Thanh Tử đang ở buổi đấu giá này. Thật sao? Nam Dung Liệt, gia chủ Nam Dung gia. Đúng vậy. Bảo vật này trên thị trường có rất nhiều hàng giả, rất khó phân biệt thật giả. Không biết lần này là thật hay giả. Nam Dung bá phụ, không cần lo lắng. Tử Cương, con cả Từ gia, chắc hẳn vị này chính là Lạnh Thiên Kim. Nam Dung Tuyết, quả nhiên có dung mạo chim sa cá lặn, hoa nhường nguyệt thẹn. Hôn sự này ta đồng ý. Hôn sự? Hôn sự gì vậy? Đây cũng là di nguyện của mẹ con. Năm xưa ai có thể tìm được Bình Kim Văn Thanh Tử, ta sẽ gả con cho người đó. Cái gì? Con không đồng ý. Tuyết Nhi, đừng lo. Đường đại sư, Đường đại sư, bậc thầy giám định bảo vật, là bậc thầy giám định bảo vật mà ta bỏ ra rất nhiều tiền mới mời được. Nghe nói trong lĩnh vực này ông đã giám định hơn 1000 món cổ vật. Hôm nay Bình Kim Văn Thanh Tử chỉ cần được giám định là thật, ta sẽ không tiếc bất cứ giá nào để có được nó. Xin lỗi bá phụ, tôi mạo muội. Tuy nhiên tôi có thể hứa với ông, cái Bình Kim Văn Thanh Tử này chỉ là tôi tặng cho nhà Nam Dung chúng ta làm của hồi môn. Chỉ cần bá phụ đồng ý hôn sự của tôi và Tuyết Nhi, đến lúc đó Tử Cương phải không? Anh nói xem buổi đấu giá còn chưa bắt đầu, anh đã vội vàng bàn chuyện cưới xin rồi. Anh thực sự thích cô ấy hay là muốn ngủ với cô ấy? Anh là cái thá gì dám ở đây nói năng bừa bãi? Tử Cương, giới thiệu một chút, bạn trai tôi, Giang Phong. Giang Phong, anh chính là kẻ bị nhà Vương cướp mất người phụ nữ, tên bảo vệ ngu ngốc. Sao nào? Anh cũng biết giám định bảo vật sao? Tôi có biết giám định bảo vật hay không không quan trọng, tôi có tiền. Tôi định là buổi đấu giá hôm nay bao trọn gói. Bao trọn gói? Bao trọn gói cái gì chứ? Nói bậy bạ gì thế? Khu nhà họ Từ, trong mắt tôi Giang Phong này còn chẳng đáng nhắc tới. Thật là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Khẩu khí thật lớn. Nhóc con, đừng ngông cuồng. Hôm nay tôi mà không cho anh đền đến sạch bách. Tôi đây không mang họ Từ. Đền tiền sao? Tuyệt quá. Tôi cầu còn không được. Anh. Hội đấu giá. Quý vị, Nhã Phi Cửu Long Thương hội. Buổi đấu giá của Thương hội Cửu Long chúng tôi bây giờ bắt đầu. Anh chàng, vừa rồi cậu đã khiến Từ thiếu gia mất mặt. Đợi lát nữa cậu ta chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua cho cậu đâu. Bá phụ yên tâm, buổi đấu giá sao, ai trả giá cao hơn sẽ được. Điều này tôi vẫn rất tự tin. Nhưng mà Giang Phong, bên cạnh Từ Cương có cao nhân đi cùng, cậu được không? Biết hay không biết giám định bảo vật có quan trọng không? Xin mời vật phẩm đấu giá đầu tiên. Đây là vật phẩm đấu giá
đầu tiên của thương hội Cửu Long chúng tôi, ngọc bích đen, quỷ phủ thần công, ôn nhuận tinh tế, đeo lâu ngày, thậm chí còn có công dụng dưỡng sinh và làm đẹp da. Giá khởi điểm 100 vạn. Mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 10 vạn. Chụp lấy miếng ngọc này tặng cho Tiểu Tuyết cũng không tệ. 1.000 vạn. Từ công tử thật là hào phóng. Vậy mà ra giá 1.000 vạn. Còn ai muốn tăng giá không? 2.000 vạn. Giang Phong, anh thật sự muốn vì tôi mà đắc tội với Từ công tử sao? Anh chàng này, nhà họ Từ này chính là đại gia tộc trong ngành đồ cổ ở đế đô. Cậu hành xử ngông cuồng như vậy, e rằng nhà họ Nam Dung tôi cũng không bảo vệ được cậu đâu. Đa tạ lòng tốt của lão gia tử, nhưng mà tôi thật sự không sợ cậu. Người đồ ngu ngốc, dám tranh đồ với bổn thiếu gia, người chán sống rồi sao? Sao vậy Từ công tử? Chẳng lẽ ngươi không có tiền trong túi, muốn đe dọa ta sao? Ngươi nói bậy. Ta lại thiếu tiền sao? 3.000 vạn, 4.000 vạn, 5. Từ công tử, phía sau còn có bình kim văn thanh từ, chân phẩm như vậy, không cần thiết phải chấp nhận với tên tiểu tử đó. Khối mặc ngọc này đã vượt qua giá trị vốn có của nó rồi. Cứ để hắn ta đắc ý một lát, đợi đến sau này ta sẽ cho hắn ta đẹp mặt. Vị tiên sinh này ra giá 4.000 vạn. 4.000 vạn lần 1, 4.000 vạn lần 2, 4.000 vạn lần 3. Thành giao. 4.000 vạn. Khối mặc ngọc 4.000 vạn này cũng chẳng ra sao. Tuyết Nhi, tặng cho nàng. Ta. Khối mặc ngọc trị giá 4.000 vạn, nói tặng là tặng. Người trẻ tuổi này thật là hào phóng. Không biết anh chàng họ Giang này xuất thân từ thế gia nào? Sao chưa từng nghe nói qua? Đúng vậy, có vị đại gia hàng đầu như vậy, e rằng hôm nay những thứ chúng ta muốn e là không có cửa đâu. Vớ vẩn. Đại gia hàng đầu gì chứ? Hắn ta chỉ là một tên ngốc, một tên bảo an nhỏ bé tầm thường. Tiểu tử, 4.000 vạn. Ngươi có móc ra được từng ấy tiền không? Phải đó. Anh chàng, ngươi không thể lấy tiền mồ hôi nước mắt của Tuyết Nhi nhà chúng ta mà phung phí như vậy chứ. Ba nói gì vậy? Giang Phong trước đây vì giúp tôi giành được hợp đồng đấu thầu đã vung tay tới 1 tỷ, vỏn vẹn 4.000 vạn. Đối với hắn ta mà nói chẳng đáng là gì. 1 tỷ. Hắn ta thật là ghê gớm. Được rồi, ta muốn kiểm tra tài chính, không có ý kiến gì chứ? Bá phụ, Từ gia chúng tôi ở toàn bộ đế đô đều là thế gia nổi tiếng, ngay cả ta Từ Cương cũng không dám phóng khoáng như vậy. Lại để ái nữ dẫn tên ngốc này đến đây, vậy mà dám hô 4.000 vạn mua khối mặc ngọc này. Người thật sự không xem tiền là tiền. Bá phụ, giám định bảo vật thì tôi có thể không hiểu, nhưng tiền thì tôi thật sự có. Ngươi nói có là có sao? Anh chàng, trong giới đồ cổ, điều tối kỵ nhất chính là nói bừa. Lão phu trong lĩnh vực này đã nghiên cứu mấy chục năm, gặp qua không đến ngàn thì cũng không dưới hàng trăm phú hào, nhưng chưa từng nghe nói qua có vị nào họ Giang. Ngươi chưa gặp thì không có sao. Vậy ngươi đúng là thiển cận, thằng danh láo xược. Từ thiếu, lão phu mạo muội xin Từ thiếu ra tay trừng trị tên cuồng đồ này. Được thôi. Người đâu? Kiểm tra tài sản. Có tiền hay không kiểm tra là biết ngay. Kiểm tra tài sản đạt. Từ thiếu, thẻ của ngài đây. Người có thực lực đi đến đâu cũng đều có thực lực, không giống như một số người tôn nghiêm, thể diện xem trọng hơn bất cứ thứ gì. Trong túi không có một xu, lại thích làm ra vẻ ta đây. Ngươi không sai. Có tiền hay không không cần nói bằng miệng, khí chất phong độ nhìn là biết ngay. Không giống một số người vừa đi tới đã thấy toàn mùi nghèo nàn. Giang tiên sinh, có tiện cho tôi xem qua thẻ ngân hàng của ngài không? Chúng tôi muốn kiểm tra tài sản một chút.
Hai người, một già một trẻ, một người hát một người phụ họa, diễn cũng thật hay. Kiểm tra tài sản cũng được. Nhưng các người nói kiểm tra là kiểm tra, vậy chẳng phải tôi rất mất mặt sao? Nếu tôi vượt qua kiểm tra thì sao? Nếu ngài vượt qua kiểm tra, vật phẩm đấu giá đầu tiên của chúng tôi sẽ giao cho ngài như đã hẹn. Ngoài ra, chúng tôi còn tặng ngài một thẻ hội viên VIP tối cao của Cửu Long Thương hội tại tất cả các cơ sở thuộc Cửu Long Thương hội. Hạn mức mua sắm của ngài là 100 triệu. Thôi, tiền của tôi tiêu mãi không hết, đừng có tặng tiền cho tôi nữa. Đến nước này, anh chàng họ Giang vẫn bình tĩnh như vậy, chẳng lẽ thật sự có chỗ dựa? Được thôi, kiểm tra đi. Thằng nhóc thối tha nhà ngươi, nếu thật sự có tiền, ta sẽ quỳ xuống dập đầu cho ngươi. Được thôi, một lời đã định. Kiểm tra tài sản đạt. Giang thiếu gia, thẻ của ngài đây. Ngươi nói nếu ta kiểm tra tài sản đạt, ngươi sẽ quỳ xuống dập đầu cho ta. Ngươi có ý gì? Đồ ngu, ngươi dám mỉa mai ta? Ngươi muốn ngủ sao? Từ thiếu gia, ngươi đến là khách. Ngài muốn dở tính thiếu gia thì đi chỗ khác mà dở. Trên địa bàn của Cửu Long Thương hội ta còn chưa đến lượt Từ gia các ngươi làm càn. Không sai, Từ đại thiếu gia này bao nhiêu năm nay ở đế đô cũng quen hống hách rồi. Bây giờ thì hay rồi, đã phải tấm sắt rồi chứ gì. Như vậy đi, Từ thiếu gia, ngươi bây giờ quỳ xuống dập đầu cho ta một cái. Hôm nay chuyện này coi như bỏ qua. Dập cái đầu ngươi ấy. Ai biết ngươi có tiền hay không? Ngươi móc thẻ ngân hàng ra khỏi túi là của ngươi sao? Biết đâu là trước khi vào hội trường Nam Dung Tuyết nhét cho ngươi thì sao? Ngươi đừng nói vậy. Cậu ấy đều dựa vào bản lĩnh thật sự của mình. Xem ra anh chàng họ Giang này quả thật là người không thể nhìn mặt mà bắt hình dong. Bá phụ, ngươi đừng để bị thằng nhóc này lừa. Nhóc con, ngươi thật sự không biết chữ ngủ viết như thế nào sao? Ta, đủ rồi. Ở địa bàn Cửu Long Thương hội của ta còn chưa tới lượt họ Từ các ngươi làm càn. Nhã Phi, ngươi dám đánh ta sao? Các ngươi họ Từ là không thể đánh sao? Nếu ngươi còn dám quấy rối trật tự hội trường, ta không chỉ đánh ngươi mà còn đuổi ngươi ra ngoài. Sau này sẽ đoạn tuyệt tất cả giao dịch làm ăn với Từ gia. Không tin ngươi cứ thử. Ngươi, được lắm. Khỉ gió, ngươi chẳng phải chỉ là một tên chỉ biết dựa hơi đàn bà kiếm cơm, một tên mặt trắng nhỏ nhoi thôi sao? Chúng ta cứ chờ xem. Hôm nay ta mang theo vài trăm triệu. Hôm nay ta quyết chơi tới cùng với ngươi. Ngươi không phải muốn bình Kim Văn Thanh Từ sao? Giang Phong, việc này phải làm sao? Buổi đấu giá tiếp theo e rằng sẽ không thuận lợi. Không sao cả. So về độ chịu chi, ta còn sợ hắn sao? Ngươi cứ chờ xem. Hôm nay bình Kim Văn Thanh Từ này nhất định thuộc về ngươi. Yên lặng, đi nào. Xin mời vật phẩm thứ hai. Bức Càn Khôn Sơn Thủy Đô này là tuyệt phẩm, được lưu truyền từ 2000 năm trước. Càn Khôn Sơn Thủy Đô, giá khởi điểm 1000 vạn. Bức Càn Khôn Sơn Thủy Đô này là thật hay giả? Nét vẽ tuyệt thế. Phía trên còn có ấn ghi của các họa sư và đại sư, ngự dụng của các triều đại. Còn chất liệu cũng phù hợp. E rằng đây chính là hàng thật. Nếu bức tranh này là thật thì giá trị phải tăng lên gấp bội. Bức Càn Khôn Sơn Thủy Đô này họ Từ ta nhất định phải có được. Ta trả giá 5000 vạn. Ta trả giá 100 triệu. Thằng nhãi danh, ngươi không nghe rõ ta nói sao? Ta nói họ Từ ta nhất định phải có được. Từ công tử muốn thì thêm tiền đi. Khỉ gió, sau khi buổi đấu giá kết thúc, họ Từ ta sẽ khiến ngươi ngủm không có chỗ chôn. Ta trả giá 300 triệu, 400 triệu. Họ Giang kia, ngươi có thôi đi không? Buổi đấu giá này ai trả giá cao hơn thì người đó được. Ngươi muốn thì ngươi thêm tiền, chẳng phải là xong rồi sao? Ta, Từ thiếu gia, bình tĩnh, đừng mắc mưu khích tướng của đối phương. 400 triệu đã vượt quá giá trị thực của bức tranh này rồi. Cứ tiếp tục như vậy, lát nữa tới Kim Văn Thanh Từ binh. E rằng được rồi, bức tranh này là của ngươi.
Hay là tặng cho ngươi đi? Không. Đây là do ngươi có bản lĩnh giành được, ta không nhận của biếu không. Vật phẩm thứ 3 hôm nay chính là kim văn thanh tử bình, đã lưu truyền từ lâu đời. Cái này là thật. Thật sự tìm được kim văn thanh tử bình rồi. Kim văn thanh tử bình, do nguyên nhân lịch sử của nó, số lượng hiện vật còn tồn tại rất nhiều. Các triều đại đều có cao thủ làm giả. Vậy thì chiếc kim văn thanh tử bình này rốt cuộc có phải là đồ thật hay không? Cần các vị tự mình giám định. Cuối cùng cũng đến lúc ta trổ tài rồi. Giang Phong, ngươi không phải có tiền sao? Có tiền thì đã sao? Ngươi không hiểu giám định bảo vật. Không hiểu giám định bảo vật thì làm sao lấy lòng được mỹ nhân? Liệt thúc, tôi nhớ ngài đã nói, ai tìm được kim văn thanh tử bình, người đó sẽ được cưới Tiểu Tuyết phải không? Chỉ cần kim văn thanh tử bình này là thật, chuyện hôn sự này ta có thể làm chủ. Ta đồng ý chuyện hôn sự này. Cha, con vẫn chưa đồng ý. Mời các vị tự mình giám định. Đường đại sư, thế nào? Vật này thật giả ra sao? Từ thiếu, cái bình này là giả. Cái gì? Giả sao? Vậy chuyện hôn sự này, Từ thiếu đừng vội. Cái này vẫn còn có kẻ không phân biệt được thật giả. Tôi trả 1.000 vạn. Tôi trả 100 triệu. Anh chàng họ Giang liên tiếp ra tay. Tính đến nay đã chi 500 triệu rồi. Thật là hào phóng. Phải. Xem ra anh chàng họ Giang là muốn có được kim văn thanh tử bình bằng mọi giá rồi. Từ đại thiếu gia, hôm nay e là phải chịu thiệt rồi. 300 triệu. Giang Phong, những thứ khác ta đều có thể nhờ ngươi, nhưng lần này ta chỉ có thể nói xin lỗi. Tùy ngươi. Vừa hay giúp ta hoàn thành nhiệm vụ tiêu tiền. Từ thiếu, so tài lực với thần tài thật là ngu xuẩn. 600 triệu. 600 triệu lần 1, 600 triệu lần 2. Còn ai trả giá nữa không? 700 triệu. Giang thiếu trả giá 700 triệu. Còn ai muốn trả giá nữa không? Cực thôi, nếu đây là đồ thật thì đây chính là cổ vật cấp quốc bảo. 800 triệu. 1 tỷ. Hấp dẫn. Thật sự quá hấp dẫn. Tôi trả 1,2 tỷ. Giang Phong, thế nào? Ngươi còn theo nữa không? Vỏn vẹn 1,2 tỷ cũng dám mạnh miệng. Tôi trả 1,5 tỷ. 1,5 tỷ sao? Được. Giang Phong quả nhiên khí phách. Nhã Phi tiểu thư, còn chờ gì nữa? Không ai trả giá nữa. Giang đại thiếu gia chúng ta ra tay. Còn ai dám trả giá nữa không? Gõ búa đi. Giang Phong tiên sinh trả giá 1,5 tỷ. 1,5 tỷ lần 1, 1,5 tỷ lần 2, 1,5 tỷ lần 3. Thành giao. Chúc mừng Giang Phong tiên sinh đấu giá thành công món đồ của buổi đấu giá này. Vật phẩm đấu giá quý giá nhất, kim văn thanh tử bình. Chờ đã. Cái kim văn thanh tử bình này là đồ giả. Giả sao? Cái này hoàn toàn không phải là đồ cổ truyền đời độc bản 2000 năm, mà là một bản sao chép thời cận đại. Lịch sử chưa tới 100 năm thôi. Cùng lắm thì cũng chỉ không quá 100 vạn. Giang Phong, chúng ta trúng kế rồi. Đường đại sư đã nói là giả rồi. E là thật sự là giả rồi. Giang Phong, cái này là giả. Nếu không thì thôi đừng mua nữa. Cái gì? Người tưởng Cửu Long Thương hội là cái gì hả? Nói không mua là không mua được sao? Chúng ta Từ gia cũng không có cái mặt mũi này. Nam Dung gia các ngươi tính là cái gì? Không mua nữa. Kêu giá mà không mua. Theo quy định của Cửu Long Thương hội là phải bồi thường gấp 10 lần tiền vi phạm hợp đồng, tức là 15 tỷ. Nam Dung gia các ngươi bồi thường nổi không? Các ngươi có tiền không? Cái gì?
15 tỷ. Nam Dung gia ta chẳng phải tiêu đời rồi sao? Yên tâm, mua rồi thì mua rồi. Chút tiền này ta vẫn trả nổi. Giang đại thiếu quả nhiên hào phóng. Một món đồ giả cũng bằng lòng bỏ ra 1,5 tỷ. Ghê gớm, thật ghê gớm. Anh chàng họ Giang, biết núi có hổ, vẫn cứ xông vào hang hổ. Lão phu bội phục, bội phục. Giả thì đã sao? Tiểu gia ta mua đồ chưa bao giờ quan tâm thật giả, biết rõ là giả. Giang thiếu gia này vẫn bỏ ra nhiều tiền như vậy để mua, chắc là đầu óc có vấn đề rồi. Đây rõ ràng là từ đại thiếu gia dùng kế hãm hại Giang thiếu gia. Lần này Giang thiếu gia đúng là nuốt bồ hòn làm ngọt, có khổ mà không nói nên lời. 1,5 tỷ, đó không phải là 15 đồng. Giang thiếu gia này vẫn còn quá trẻ. Đúng, ngươi không quan tâm thật giả, vậy thì ngươi trả tiền đi. 1,5 tỷ, cầm tới tay trực tiếp, lỗ mất 100 lần. Từ thiếu, hôm nay ta sẽ nói cho ngươi một đạo lý. Cái gì? Tiền khó mua được sự vui vẻ, tiền khó mua được sự vừa ý. Vị Giang thiếu gia này bỏ ra 1,5 tỷ, e là đã bị chọc tức đến phát điên rồi. Phải đó, ai bị gài bẫy cũng sẽ không vui vẻ gì. Kẻ hạ đẳng vẫn chỉ là kẻ hạ đẳng, chẳng có chút giáo dục nào. Chỉ cần chịu chút kích thích liền bắt đầu nói năng lung tung. Giang thiếu, quy tắc của buổi đấu giá, gõ búa là không hối hận. Mời ngài tự trọng. Ngươi yên tâm, ta nói 1,5 tỷ là 1,5 tỷ, tuyệt đối không gây chuyện cho Cửu Long Thương hội các ngươi. Từ thiếu, nhớ kỹ lời ta nói. Cái bình này, nếu ta vui, nó đáng giá 1,5 tỷ, ta không vui. Ngươi đập cái bình này đi. Sao? Ta bỏ 1,5 tỷ ra để nghe một tiếng choang. Từ thiếu gia không vui sao? Kỳ lạ, lẽ ra đã tiêu hết 2 tỷ rồi, sao không có thông báo gì nhỉ? Đó là cái gì? Trong cái bình này sao lại có một cái bình gốm men ngọc vân kim? Chẳng lẽ đây thật sự là bình gốm men ngọc vân kim ở trong cái bình giả này? Không thể nào, thằng nhãi này đụng độ vận may, sao lại có thể được cái thật? Vương hội trưởng Cửu Long Thương hội đến. Vương hội trưởng, ngài sao lại đích thân đến đây? Vương Trấn Hải, hội trưởng Cửu Long Thương hội. Giá trị của bình gốm men ngọc vân kim này mấy lão già chúng tôi đều biết, đương nhiên là phải đến chiêm ngưỡng một chút. Cái này sao? Chẳng lẽ cái bình gốm men ngọc vân kim của cậu là giả sao? Không, là cái bình gốm men ngọc vân kim này chất liệu hoàn mỹ tự nhiên, lại còn là xuất phẩm từ tay bậc thầy hoa văn kim khắc, sắp xếp chỉnh tề. Đây chính là bình gốm men ngọc vân kim thật. Một tên phế vật chọn đầu bỏ đi, sao có thể là thật được? Hay là ông xem lại đi. Tôi là hội trưởng Cửu Long Thương hội đấy. Đồ cổ qua tay tôi không dưới vạn món, chưa từng nhìn lầm bao giờ. Các người cũng dám nghi ngờ tôi. Mà cái bình gốm men ngọc vân kim này giá thị trường ước tính ít nhất 2 tỷ. 2 tỷ. Đây là thứ ông nói là đồ giả sao? Đáng giá 2 tỷ, còn đáng giá hơn mạng ông đấy, ông biết không? Đây chính là từ gia kinh thành. Không lẽ chỉ vì 2 tỷ mà vỡ trận chứ? Thằng nhãi, ngươi ngủm chắc rồi. Ngươi cứ đợi đấy. Từ thiếu gia, đừng vội đi chứ, cậu còn chưa khấu đầu cho tôi mà. Đây là di nguyện của mẹ em đấy. Không được, cái này quá quý giá, tôi không thể nhận. Anh là bạn trai em mà, cầm lấy. Chúc mừng ngài tiêu hết 2 tỷ thành công. Mở khóa nhiệm vụ tầng tiếp theo. Xin hãy trong vòng 7 ngày tiêu hết 5 tỷ. Thẻ ngân hàng nhận được 5 tỷ. Thứ này thì lấy được rồi. Nam Dung gia chẳng phải tiêu đời rồi sao? Biệt thự Nam Dung gia, cha, rốt cuộc là sao vậy? Giang Phong, tuy con có tiền, nhưng từ gia này quan hệ chẳng chịt.
bối cảnh hùng hậu, e là sau này con gái ta và con sẽ bị Từ gia trả thù. Chưa chắc đâu. Nếu tiểu huynh đệ đã có thể phát hiện bảo vật thật sự là bình gốm men ngọc vân kim, lại được giấu trong bình giả này, còn có thể tìm được nhiều thứ tốt như vậy, ta thấy năng lực giám định bảo vật của ngươi tuyệt không tầm thường. Vương hội trưởng khách sáo rồi. Này, Từ gia nhằm vào tiểu huynh đệ, không biết tiểu huynh đệ có bằng lòng đến Cửu Long Thương hội của tôi làm việc không? Giang Phong, gia nhập Cửu Long Thương hội, đây chính là cơ hội trời ban. Như vậy, ta cho tiểu huynh đệ thời gian suy nghĩ. Cái này là danh thiếp của tôi, ngươi có nhu cầu gì, bất cứ lúc nào cũng có thể liên lạc với ta. Đây chính là lần đầu tiên Vương hội trưởng đưa danh thiếp của mình cho người khác. Hảo ý của Vương hội trưởng tôi xin lĩnh hội, nhưng mà tôi vẫn muốn tự mình mở công ty. Cũng đúng, Giang tiên sinh này có tài lực của riêng mình, có ý tưởng, điều này rất bình thường. Nhưng mấy ngày nay sẽ có một buổi hội nghị gọi vốn, ta đề nghị ngươi khi đó có thể đến xem. Đa tạ Vương hội trưởng nhắc nhở. Không ngờ tên ngốc nhà ngươi cũng đến hội trường chiêu thương. Sao lại đến đây làm trò cười hả? Chuyện gì vậy? Lần cá cược trước vẫn chưa thực hiện, lần này vội vàng đến đây để khấu đầu cho ta sao? Ngươi chẳng qua là dựa vào hội trưởng Cửu Long Thương hội chống lưng cho ngươi thôi. Nhưng mà Vương hội trưởng này thật sự là tuổi đã cao, mờ mắt rồi, lại đi banh vực cho tên ngốc nhà ngươi. Từ Cương, phụ thân ngươi chẳng lẽ chưa dạy ngươi cách tôn trọng tiền bối sao? Vương hội trưởng, nếu ông banh vực cho tên ngốc này, sớm muộn gì cũng có một ngày ông sẽ hối hận. Đồ ngốc. Hắn là đồ ngốc sao? Vậy ngươi thua hắn thì tính là gì? Loại rác rưởi như hắn sao có thể so với con trai ta chứ? Từ gia chủ, đây chính là đứa con trai ngoan mà ông dạy dỗ sao? Vương hội trưởng, Giang Phong đó chẳng qua là nhờ vào vận may kiếm được vài món hời mới miễn cưỡng chen chân vào xã hội thượng lưu này. Hắn ta loại rác rưởi như giòi bọ, hoàn toàn không đáng để ngươi đối xử như vậy. Lão phu nam chinh bắc chiến bấy nhiêu năm qua chưa từng nhìn lầm ngươi. Hôm nay hội nghị gọi vốn kết thúc, ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến nữ nhân của ngươi bị chà đạp dưới thân ta. Ngươi, ta nhất định sẽ khiến ngươi vì những lời nói hôm nay trả giá đắt. Vậy thì chúng ta cứ ở hội triển lãm này so tài một phen vậy. Hoan nghênh quý vị đến với đại hội gây quỹ. Tôi là người chủ trì đại hội lần này, Lý Giai Dương, người phụ trách tập đoàn Ngận Hoạt, cũng là người phụ trách của tập đoàn Ngận Hoạt. Tôi tuyên bố đại hội gọi vốn lần này chính thức bắt đầu. Trước đó, tôi muốn tuyên bố một việc. Doanh số của tập đoàn Ngận Hoạt chúng tôi đã một lần nữa lập kỷ lục mới trên toàn quốc. Không ngờ doanh số của tập đoàn Ngận Hoạt lần này lại cao hơn lần trước. Phải đó, chỉ cần chúng ta nắm bắt cơ hội có được cổ phần của tập đoàn Ngận Hoạt thì đến lúc chia cổ tức đủ cho chúng ta ăn cả đời. Chỉ cần trở thành cổ đông lớn nhất của tập đoàn Ngận Hoạt thì đến lúc đó đừng nói là Thương hội Cửu Long, mà ngay cả tứ đại gia tộc ở đế đô cũng phải có một chỗ đứng cho Từ gia ta. Giang Phong, chúng ta có nên đầu tư vào tập đoàn Ngận Hoạt không? Nhiệm vụ phân phát tài sản lần này là tiêu hết 5 tỷ. Nếu đầu tư toàn bộ vào tập đoàn Ngận Hoạt, ta chắc chắn sẽ trở thành cổ đông lớn nhất. Nhưng sau này, nhiệm vụ phân phát tài sản sẽ khó khăn hơn. Có lẽ sau này sẽ có cái tốt hơn. Cứ chờ xem đã. Ta thấy là tiền tiêu hết rồi. Đến hội nghị gọi vốn này chỉ là làm cho có lệ thôi. Thật nực cười. Ngươi nói cái gì? Được rồi mọi người, bây giờ tôi muốn tuyên bố một việc. Tôi muốn phát phúc lợi cho mọi người. Giá cổ phiếu lẻ và giá hàng hóa của tập đoàn Ngận Hoạt chúng tôi chỉ tăng 79%. Cổ phiếu của tập đoàn Ngận Hoạt vốn đã đắt, bây giờ còn tăng 79%. Ai mua nổi chứ? Giá cổ phiếu quá cao, chúng tôi phản đối. Ngươi đừng nói bậy. Đắt chỗ nào? Mấy năm nay tập đoàn Ngận Hoạt chúng tôi chỉ tăng 79% thôi. Tập đoàn Ngận Hoạt chúng tôi rất khó khăn. Mấy năm nay tôi vẫn luôn theo dõi tập đoàn Ngận Hoạt chúng tôi. Có khó khăn hay không thì tôi rõ nhất. Bao nhiêu năm rồi. Các ngươi nên tự tìm nguyên nhân của mình đi. Lương có tăng không? Có làm việc chăm chỉ không? Được rồi, Từ gia ta cơ nghiệp lớn. Dù tập đoàn Ngận Hoạt của các ngươi tăng bao nhiêu, chúng ta cũng mua hết. Quả nhiên là gia tộc đế đô. Từ ông chủ đúng là gia đại nghiệp đại. Phải,
Từ gia sắp sửa trở thành cổ đông lớn nhất của tập đoàn Ngận Hoạt. Một bước lên mây rồi. Hai vị này là chư vị. Tại hạ Gia Cát Hắc. Gia Cát Hắc, người phụ trách tập đoàn Kiện Khang. Tại hạ Tư Mã Nhị, người phụ trách tập đoàn Kiện Khang. Tư Mã Nhị. Đây chẳng phải hai tên ngốc sao? Hai chúng tôi là người phụ trách của tập đoàn Kiện Khang. Thực phẩm của tập đoàn Kiện Khang chúng tôi sạch sẽ, vệ sinh, tuyệt đối là lựa chọn đầu tư tốt nhất của quý vị. Tuy công ty chúng tôi hiện đang trong giai đoạn thua lỗ, nhưng chỉ cần có hai huynh đệ chúng tôi hỗ trợ, chư vị ở đây muốn làm thủ phủ thế giới cũng chỉ là vấn đề thời gian. Thần thánh vậy sao? Đây chẳng phải rõ ràng là hai ngọa long phượng dù sao? Cái này mà có người tin thì đúng là có mà. Tôi nhớ ra rồi, hai người này chính là đồ ngốc. Hai tên này trước đây là thiếu gia của Tư Mã gia và Gia Cát gia, nhưng từ khi hai tên này khởi nghiệp, gia sản trăm tỷ của cả hai đều bị thua lỗ hết. Gia sản trăm tỷ đều thua lỗ hết. Ai mà dám đầu tư chứ? Đây chẳng phải là tìm ngủm sao? Lúc trước gia tộc của hai người họ chính là gia tộc lớn nhất đế đô, gia nghiệp lớn như vậy mà cũng thua lỗ hết. Hai tên này cũng tài thật. Tôi còn tưởng là nhân tài trí sĩ gì đó chứ, hóa ra là hai tên ngốc. Mau đuổi hai tên ngốc này cút xuống đi. Ai mà thèm đầu tư cho hai sao chổi này chứ? Không đầu tư thì đừng đánh chúng tôi chứ. Chúng tôi đi là được chứ gì. Gia Cát huynh, hình như họ không phải minh chủ của chúng ta. Hay là chúng ta đi thôi? Khoan đã. Dự án này tôi đầu tư. Giang Phong, cậu điên rồi sao? Dự án của hai người họ đều thua lỗ cả. Đồ ngốc hợp với kẻ ngây ngô. Các người cũng xứng đôi đấy. Quả nhiên là đồ bỏ đi, ngay cả đầu tư cũng không hiểu. Phải, quả nhiên một tên ngốc dựa vào vận may chạm đến tầng lớp thượng lưu, định sẵn không thể thoát khỏi thân phận hạ đẳng và tầm nhìn hạn hẹp của cậu. Giang tiên sinh, đây chính là một dự án đầu tư thua lỗ nặng. Ngài chắc chắn đã suy nghĩ kỹ chưa? Tôi chắc chắn. Tôi muốn đầu tư vào tập đoàn Kiện Khang. Vương hội trưởng lần này đúng là nhìn lầm rồi. Bây giờ ngay cả loại người ngu ngốc này cũng đáng để ngài ra mặt. Đúng vậy, mấy tên ngốc tầng lớp dưới ngu xuẩn so với chúng ta, những tinh anh thượng đẳng của đế đô, vẫn còn kém xa. Ân công, ngài chính là bá lạc của chúng tôi. Ân công, người tin tưởng hai anh em ta như thế, hai anh em ta nhất định cho ngươi làm thế giới thủ phú. Giang Phong, ngươi chưa nghe nói hai tên ngốc này làm gì cũng thua lỗ sao? Hơn nữa, bọn họ còn nợ một đống. Đúng, ngươi không nói ta đều quên mất. Cho nên chúng ta mau. Công ty các ngươi còn nợ bao nhiêu tiền? Cái dự án này ta toàn quyền phụ trách rồi. Giang Phong, lão nương bảo ngươi từ bỏ đầu tư, ai bảo ngươi trả nợ hả? Ta tưởng ngươi muốn ta trả hết nợ trước mới có thể khởi công dự án. Thật sự cười ngủm ta rồi. Quả nhiên là mấy tên ngốc. Đúng vậy, gia tộc trăm tỷ cũng thua lỗ. Tên ngốc nhà ngươi còn có thể lấy ra bao nhiêu tiền đây? Tiểu mỹ nhân, thấy tên bạn trai ngốc nghếch này của ngươi chưa? Ngươi không bằng đi theo ta, đợi từ gia chúng ta một bước lên mây, ta sẽ sủng hạnh ngươi thật tốt. Đồ hèn hạ, đừng chạm vào ta. Ngươi dám đánh ta, thật là không biết điều. Đợi tên ngốc này phá sản, ta sẽ cho ngươi quỳ xuống cầu xin ta. Ai nói ta sắp phá sản? Ngươi điên rồi sao? Ngươi biết tập đoàn Kiện Khang gánh trên mình bao nhiêu nợ không? 1,5 tỷ. Ngươi còn có thể lấy ra thêm 1,5 tỷ nữa sao? Phải, cũng chỉ là một tên ngốc, có chút tài sản mà thôi. Ở đây toàn là những con cá mập thương giới và con cháu thế gia. Ngươi chỉ như ánh đom đóm, sao có thể sánh với chúng ta? Ánh trăng rằm đây. Các ngươi cứ nói cái gì mà con cháu thế gia giàu có lắm. Được, hôm nay ta sẽ cho lũ nhóc con các ngươi thấy rõ cái gì gọi là thần tài. Chỉ bằng ngươi cũng xứng gọi mình là thần tài. Từ gia ta tiêu 500 triệu đầu tư vào tập đoàn Ngận Hoạt. 500 triệu đấy nhé. Từ gia thật là hào phóng.
Mỗi lần đầu tư đều là toàn bộ tài sản của một gia tộc bình thường. Đúng vậy. Gia nghiệp tích lũy qua mười mấy đời của Từ gia, không phải người thường có thể sánh được. Chúng ta phải theo Từ gia đầu tư, đến lúc đó dựa vào cổ tức cũng đủ ăn cả đời. Ta đầu tư 10 vạn, ta đầu tư 20 vạn, ta đầu tư 1.000 vạn. Hiện tại, tổng đầu tư của tập đoàn Ngận Hoạt đã đạt 1,5 tỷ. Thấy chưa tên ngốc, chúng ta đã đầu tư 1,5 tỷ rồi. Số tiền này, e rằng cả đời này ngươi đều chưa từng thấy qua. Sao nào? Từ gia các ngươi bây giờ còn phải dựa vào người khác đầu tư góp vốn sao? Đúng vậy. Ngươi muốn so với Giang Phong còn phải nhờ người khác đến giúp đỡ sao? Điều này không công bằng. Không bằng. Nhân mạch và thế lực của Từ gia ta ở toàn bộ đế đô và Vân Thành, ai ai cũng biết. Chỉ bằng ngươi cũng xứng đấu với Từ gia ta sao? Tiểu tử, bây giờ nhận lỗi còn kịp. Đừng đợi đến lúc hội đầu tư kết thúc bị đánh gãy tay gãy chân rồi mới đến cầu xin. Chẳng qua là hai tên ngu ngốc dựa vào người khác đầu tư mà thôi, còn thật sự tưởng là tiền của mình rồi. Ngươi, cha, hắn chẳng qua chỉ là không giữ được thể diện, muốn vùng vẫy dãy ngủ một chút thôi. Vỏn vẹn 1,5 tỷ. Thật sự tưởng ta không lấy ra được sao? 1,5 tỷ. Thế nhưng là toàn bộ gia sản của một số gia tộc ở đế đô, ngươi một mình bằng cái gì mà lấy ra được? Ngươi trẻ tuổi, ngươi thật sự không sợ nói khoác, vạ miệng sao? Chỉ loại đồ vô dụng như ngươi, ta xem ngươi làm sao lấy ra được 1,5 tỷ. Từ thiếu gia nói đến có tiền, tên ngốc này làm sao có thể so được với ngài? Từ thiếu gia, với loại người nghèo này có gì hay mà nói? Không bằng ta thay ngài dạy dỗ hắn. Một đám người mù coi thường người khác. Ta ra 2 tỷ. 2 tỷ. 2 tỷ, làm sao ngươi có thể? Không thể nào. Hắn tuyệt đối đang giả vờ. Loại người nghèo như hắn làm sao có thể có 2 tỷ? Đồ ngu, ngươi dám đùa chúng ta, mau chóng bồi tội, xin lỗi Từ công tử đi. Giang Phong, ngươi dám động vào người của Từ gia ta, ngươi là chán sống rồi sao? Sao nào, hắn muốn động ta, ta còn không thể đánh trả sao? Từ gia đánh ngươi là phúc khí của ngươi đấy. Đừng có không biết điều, nếu đã cho rằng ta không có tiền, vậy thì xem ta có thể lấy ra 2 tỷ này hay không. Điều tra cho ta, ta muốn xem thử hắn có thể lấy ra được số tiền lớn như vậy hay không. Thật sự có 2 tỷ. 2 tỷ sao? Không thể nào. Cái máy này của ngươi bị hỏng rồi sao? Từ công tử, tôi đã kiểm tra rất nhiều lần rồi, thật sự có 2 tỷ. Chẳng qua chỉ là 2 tỷ mà thôi. Ngươi dù có chút tài sản thì ngươi cũng chỉ là kẻ hạ đẳng. Ngươi căn bản không biết sự đáng sợ của thế gia đế đô. Đáng sợ thế nào? Ta sẽ tiếp tục đầu tư thêm 500 triệu để phong tỏa canh hậu cần của tập đoàn Kiện Khang. Từ công tử, tôi đi theo ngài. Lý gia chúng tôi nguyện xuất 300 triệu phong tỏa mọi canh tuyên truyền của tập đoàn Kiện Khang. Thượng quan gia chúng tôi lại đầu tư thêm 100 triệu nữa. Nguồn nguyên liệu của tập đoàn Kiện Khang đều sẽ bị hạn chế. Đồ ngu, thấy chưa? Đây chính là thực lực của thế gia đế đô. Giang Phong, nếu bọn họ thật sự phong tỏa những nguồn lực này, chúng ta phải làm sao? Huynh đệ, người hãy nhân lúc này mà đi đi. Chúng tôi, tập đoàn Kiện Khang tiêu đời rồi. Đúng vậy huynh đệ, ngươi là bá lạc của hai chúng ta. Hai người chúng tôi nhất định sẽ bảo vệ ngươi chu toàn. Chỉ bằng hai người mà cũng đòi bảo vệ hắn chu toàn. Đợi hội nghị kết thúc, mấy người các ngươi một tên cũng đừng hòng đi. Ta nói rồi, các ngươi muốn làm gì? Làm gì sao? Đương nhiên là làm. Còn chưa phân thắng bại đã vội ăn mừng rồi, còn gì để so nữa? Ta có nhiều người thế này, lại có nhiều tiền thế này, còn có quyền phong tỏa tập đoàn Kiện Khang nữa. Ngươi dựa vào cái gì mà so với ta? Huynh đệ tốt, đôi khi có tiền có thể giải quyết 99% vấn đề trên thế gian này. Chẳng lẽ ngươi nghĩ rằng thế gia đế đô chúng ta trăm năm qua chỉ dựa vào tiền thôi sao? Không, ý ta là 1% còn lại chẳng qua là cần nhiều tiền hơn thôi. Giang Phong, ngươi đã là nọ mạnh hết đà, đừng có ở đây làm trò nữa. Ngoại Long, Phượng Sồ, được một người là có thể an thiên hạ. Hôm nay may mắn được gặp cả hai vị, đây chính là thiên ý an bài. Hôm nay ta nguyện xuất thêm 3 tỷ để thông suốt mọi canh, cho tất cả mọi người đều biết tập đoàn Kiện Khang. 5 tỷ, thế này chẳng phải còn nhiều tiền hơn cả Từ gia sao? Bây giờ ai mà có thể bỏ ra 5 tỷ tiền mặt chứ? Ai mà chẳng phải cậu ấm cô chiêu giàu có chứ? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào.
Mấy người ăn hại. Đã nói từ trước là thực phẩm của công ty đừng có cho thêm nhiều hương liệu độc hại và chất bảo quản quá. Như vậy giờ thì người dùng ăn xong ngủm rồi. Hắn nói gì? Ăn xong ngủm rồi. Cái tập đoàn Ngân Hoạt hại ngủm người rồi. Loại doanh nghiệp này sao có thể tồn tại được nữa? Tiền chúng ta đầu tư coi như mất trắng rồi. Ta vừa mới bỏ ra mấy trăm triệu cơ mà. Khỉ gió, đồ của tập đoàn Ngân Hoạt hại ngủm con trai ta rồi. Doanh nghiệp thất đức. Ta muốn người đền mạng. Ta đã bảo rồi, sao mùi vị lại ngon thế này? Hóa ra tất cả đều là hóa chất và chất bảo quản cả. Đừng quay nữa. Nghe nói thực phẩm của tập đoàn Ngân Hoạt là do vượt quá liều lượng hóa chất mới gây ngủm người, có phải vậy không? Lý Giai Dương tiên sinh, chúng tôi hoàn toàn dùng nguyên liệu thật. Tập đoàn Ngân Hoạt vì lợi ích mà coi thường mạng người. Xin hỏi quý công ty có thừa nhận không? Lý tổng, tập đoàn Ngân Hoạt chúng ta kiện tụng, thua kiện rồi. Công ty phá sản rồi. Phá sản rồi sao? Cái gì? Lấy mạng thì đền mạng. Hóa ra là đã thêm hóa chất và chất bảo quản. Ta đã bảo, sao không ai mua đồ của chúng ta? Tập đoàn Kiện Khang tuy mùi vị kém hơn một chút, nhưng mà lại dùng nguyên liệu thật. Bây giờ tất cả các doanh nhân đều đã đầu tư vào tập đoàn Kiện Khang. Huynh đệ ơi, người có nghe thấy không? Hình như chúng ta sắp phát tài rồi. Tự ra phá sản rồi. Thế nào? Tự công tử còn sao nữa không? Giang Phong, tất cả là tại ngươi. Tự ra ta mới dốc hết tiền tất cả vào đó. Ngươi phải ngủm. Muốn ta ngủm, ta có thể nói rõ ràng cho ngươi biết. Hôm nay cho dù ta có đầu tư vào tập đoàn Ngân Hoạt, ta cũng sẽ không phá sản. Tiền đối với ta mà nói chỉ là con số. Người rốt cuộc là ai? Ta chẳng phải đã nói với ngươi rồi sao? Ta chính là thần tài chuyển thế. Ngươi mà so tài lực với ta. Giang công tử, vừa rồi chúng tôi là có mắt như mù. Kỳ thực ngài mới là Trần Long Thiên Tử của Vân Thành và Đế Đô. Đúng vậy. Từ gia kia sao có thể so với ngài? Vậy mong Giang công tử có thể chiếu cố chúng tôi nhiều hơn. Lũ vô lại các ngươi. Cẩn thận, Từ gia khiến các ngươi nhà tan cửa nát, còn khiến nhà chúng ta nhà tan cửa nát. Ngươi đã phá sản rồi, còn dám ở đây sủa bậy. Giang công tử, có cần chúng tôi giúp ngài giải quyết hai tên nhãi danh này không? Đi, thả ta ra. Làm gì vậy? Thả ta ra. Giang Phong, ngươi sẽ không ngủ tử tế. Giang Phong, sao ngươi đột nhiên lại có nhiều tiền thế? Ngươi trước đây chẳng phải vẫn... Thật ra, ta là thần tài chuyển thế. Những thứ này, chỉ cần ta muốn là sẽ có. Ta chỉ có liên tục giải tiền thì ta mới không mất tất cả. Ân công, ta cũng sẽ không phá sản. Từ nay về sau, cậu chính là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Kiện Khang. Tập đoàn Kiện Khang. Giờ thì cô không cần phải lo lắng công ty của mẹ cô phá sản nữa. Cảm ơn. Chúc mừng cậu đã hoàn thành nhiệm vụ tiêu xài 5 tỷ. Nhiệm vụ giai đoạn tiếp theo, hãy tiêu hết 20 tỷ trong vòng 5 ngày. Thẻ ngân hàng đã nhận được 20 tỷ. Tiền toàn là tiền. Tôi biết tiêu kiểu gì đây. Làm sao thế thần tài nhỏ của tôi? Lần này lại phải tiêu bao nhiêu nữa đây? 20 tỷ. Ngày thế này thì phải tiêu đến bao giờ đây? Nếu không thì chúng ta cứ phung phí một phen đi. Đúng vậy, phung phí. Quán bar. Mọi người, tôi là người mới đến Đế Đô. Giang Phong, tôi biết mọi người rất tò mò về thân phận của tôi, cũng rất tò mò về tài sản của tôi.
Nhưng hôm nay tôi nói cho các vị biết, các vị, toàn bộ chi tiêu trong 7 ngày tới tôi bao hết. Toàn bộ chi tiêu tối nay Giang công tử bao hết. Tôi tuyên bố thời đại phung phí bắt đầu. Sao thế? Thần tài nhỏ của chúng ta mệt rồi sao? Phung phí cả ngày rồi, chẳng lẽ không mệt sao? Vậy xem ra là cậu không có cách nào nhận món quà tôi tặng cho cậu rồi. Thật hay giả vậy? Tất nhiên là thật. Tôi đảm bảo đây là món quà tốt nhất. Giang tổng, mấy người đang làm gì thế? Giang tổng, tuy ngài có rất nhiều tài sản, nhưng nếu ngài cứ phung phí cả ngày, ngồi không ăn hết của để dành, thì số tiền đó của ngài sớm muộn gì cũng sẽ hết sạch. Tiền tiêu hết thì có gì không tốt. Người này sao lại như vậy? Lần này ngài cần tiêu xài 20 tỷ, còn lại 8 tỷ. Hiện tại là thời gian ban đêm. Giang tổng, ngài sao vậy? Không sao, người cứ nói tiếp đi. Là thế này Giang tổng, hiện tại cổ phần của ngài trong công ty chúng tôi đã đạt tới 90%. Là cổ đông lớn nhất của công ty chúng tôi. Ngài có muốn đến công ty chúng ta xem qua không? Đến công ty xem qua? Cậu muốn dẫn tôi đi kiếm tiền? Quả nhiên là cánh tay đắc lực của tôi. Công ty này nếu không có hai người, tôi thật sự không làm nổi. Công ty Giang tiên sinh, chú ý hình tượng đấy. Cái đó không quan trọng. Tiên sinh, đây là nhà máy chế biến thực phẩm. Trang phục không chỉnh tề, không hẹn trước, không cho vào. Ta đây chính là giám đốc Gia Cát, Lục Nhân Giả, bảo vệ và giám đốc Tư Mã đến. Cậu nhóc này, vị này là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Kiện Khang chúng ta, là cấp trên trực tiếp của cậu. Ngay cả ông chủ của mình mà cậu cũng không nhận ra sao? Ta thấy cậu là không muốn làm ở đây nữa rồi phải không? Quay lại. Ta cứ thấy cậu nhóc này được đấy. Cậu nhóc tên gì hả? Sếp, tôi tên là Lục Nhân Giả. Lục Nhân Giả, quả là cái tên của người qua đường. Vậy một tháng cậu lương bao nhiêu? Có 3.000 đồng. 3.000 đồng. Công ty chúng ta là công ty gì? Công ty thực phẩm. Cái gì là quan trọng nhất? Đẹp trai vui vẻ. An toàn là quan trọng nhất. Cậu nhóc, vừa rồi tôi thấy cậu chặn tôi với cái khí độ đó. Tôi thấy cậu can đảm lắm. Như vậy đi, tôi đặt cách đề bạt cậu lên làm đội trưởng đội bảo vệ của chúng ta. Lương tháng thì 50 vạn. Hả? Ông nói thật chứ? Dĩ nhiên là thật. Đi lấy tiền thôi. Tiền ở đâu vậy? Lại đây. Thêm cái nữa. Cậu nhóc, lát nữa ta làm đến phòng tài vụ lãnh thêm 1 tỷ nữa. Cậu chỉ cần lo cho chế độ an ninh của công ty chúng ta, cho tôi đâu vào đấy là được. Còn lại tự cậu phân bổ. Má ơi, con thành đạt rồi. Giang tổng, chào ông. Thái độ làm việc tốt đấy. Thưởng. Con trai, mẹ có 5.000 vạn này, phải tiêu xài sao đây? Này Giang tổng, chúng ta đến đây để làm ăn mà. Ông không chỉ không ép lương nhân viên, mà còn cho tiền như vậy. Số tiền này đủ không? Đủ với không đủ gì chứ. Người trẻ chúng ta làm doanh nghiệp, tầm nhìn phải rộng ra một chút. Vậy thì làm sao để điều hành công ty, ông biết không? Tôi nói cho ông biết, chính là cho nhân viên tất cả các chế độ đãi ngộ đều là tốt nhất, đắt nhất. Doanh nghiệp của tôi phải xây ở khu đất vàng tốt nhất, thuê cho tôi nhà thiết kế nước ngoài, ở ký túc xá nhân viên xây cho tôi loại tốt nhất, đắt nhất nhé. Thang máy đi thẳng vào nhà, ít nhất cũng phải 400 mét vuông. Các quang gì đó, mạng rộng vệ tinh gì đó, cái gì kết nối được thì cứ kết nối hết cho tôi. Rồi xây cho tôi một trường quý tộc nữa, giáo trình cứ lấy của Harvard mà dùng, còn cả phòng khám đa khoa hạng 3 nữa. Toàn bộ 24 giờ túc trực.
Chỉ một chữ thôi. Đắt. Ngươi nói xem, một doanh nghiệp như vậy sao có thể không thành công được? Ta nói cho ngươi biết, công ty chúng ta chỉ có một tôn chỉ, không cầu tốt nhất, chỉ cầu đắt nhất. Chào Giang tổng. Mau nào, chúng tôi đảm bảo sẽ làm việc thật tốt. Ngươi xem, nhiệt tình ghê chưa? Chào ông chủ. Tốt. Tên nhóc. Chào ông chủ. Tốt. The film was translated and narrated by M. Chào Giang tổng. Tốt. Nào, Giang tổng, số tiền chúng ta mang đến hình như không đủ. Cái gì? Tiền không đủ? Vậy không mau đi rút đi, ta thiếu chút tiền này sao? Đến rồi. Tốt. Cầm số tiền này theo chức vụ trong công ty, toàn bộ phát xuống cho ta. Phòng họp hôm nay gọi mọi người đến công ty, chủ yếu là giúp ta quay lại. Chủ yếu là muốn cấp cao của công ty đều quen biết ta. Hôm nay ta đến công ty chúng ta, ta phát hiện bảo vệ dưới lầu chúng ta một tháng chỉ có 3.000 đồng. 3.000, ta hỏi các ngươi, an ninh của công ty chúng ta ai phụ trách? Ngươi nói bọn họ có thể làm việc chăm chỉ không? Chúng ta làm việc vất vả như vậy, tiền kiếm được ít ỏi. Điều này có hợp lý không? Chuyện này không hợp lý. Ngươi xem đi, tiểu thư lễ tân công ty chúng ta, đến cả mỹ phẩm cũng không mua nổi, để người khác nhìn thấy. Không phải là nói ta bóc lột sức lao động sao? Còn hai người các ngươi cũng coi như là cánh tay trái phải của ta. Như vậy đi, tăng lương gấp 100 lần đi. Nhưng mà ông chủ, chúng tôi không có tiền để tăng lương. Đúng rồi, tiểu huynh đệ, lời ngươi nói thật đúng trọng tâm. Ta nói cho ngươi biết, số tiền này đều do ta chi trả. Các ngươi chỉ cần phân phối hết 2 tỷ này xuống, nhất định đừng tiết kiệm tiền cho ta. Ông chủ, tôi được giáo dục đại học, phẩm giá của tôi không cho phép công ty xuất hiện tình trạng lãng phí, lương bổng bất công. Người đọc sách phải không? Ta thích người đọc sách. Này, Giang tổng, ngài nhìn người thật chuẩn. Làm gì vậy? Giang ông chủ, tôi là kế toán công ty bên cạnh. Tôi làm kế toán 20 năm rồi. Không những không được coi trọng, mà còn bị chèn ép lương. Tôi nghe tin bên này đặc biệt đến phỏng vấn. Kế toán, lại đây. Vậy chắc cô tiêu tiền rất giỏi. Tôi biết một vài nơi đầu tư lớn. Tốt. Chính là cô, ngày mai cô đến làm việc. Giang ông chủ, tôi làm tiêu thụ. Anh nhìn tôi này, hay là biểu diễn xoay một vòng cho ngài xem. Giang tiên sinh, tôi làm thư ký riêng, ngài có việc gì cứ để tôi lo. Không có việc gì thì ngài tìm tôi cũng được, tôi có rất nhiều kinh nghiệm. Ông chủ, tôi làm tài liệu, rất có tay nghề. Được. Tất cả mọi người ngày mai đến làm thủ tục nhập chức cho tôi, tất cả đều làm tốt. Nhường đường nào. Giang ông chủ. Tưởng Long Phượng, nghe nói ngài đây rộng rãi thu nhận hiện tại, tôi muốn thử xem sao. Mẹ ơi, khí chất này, sự suy đồi này, huynh đệ, anh chính là ứng viên thứ 2 để tôi tiêu tán tài sản. Anh đã nghe nói về thành tích của tôi chưa? Không. Tôi nghĩ chúng ta hãy so xem ai hợp cạ hơn. Ngày mai anh đến làm việc đi, nhất định phải đến nhé. Đi làm. Tôi thấy ông chủ như anh cũng đừng làm nữa. Anh chính là ông chủ của tập đoàn Kiện Khang. Đúng vậy, tôi đây. Sao vậy? Mọi người cũng đến để góp vốn sao? Góp vốn sao? Doanh nghiệp rác rưởi như anh cũng đáng để chúng tôi góp vốn sao? Tập đoàn Kiện Khang chúng tôi giá trị thị trường lên đến chục tỷ, chúng tôi là rác rưởi thì các người là cái gì? Còn nói như vậy nữa, tôi gọi bảo an đấy. Một tập đoàn mà ngay cả giám đốc cũng không hiểu, tập đoàn rác rưởi, cho dù giá trị thị trường có cao đến đâu, tôi thấy cũng sớm muộn gì cũng phá sản thôi. Phải đấy, đám người tham lam này
Chúng tôi đại phát từ bi, cho họ công việc. Họ nên tạ đại ân đức của chúng tôi, nỗ lực báo đáp chúng tôi, để chúng tôi kiếm được nhiều tiền, lái xe sang, ở biệt thự, ôm mỹ nữ. Trước đây ở công ty của họ, tôi ngày nào cũng bị chèn ép, bị khấu trừ lương, chế độ 996 hàng ngày, hoàn toàn không sống nổi. 996 là phúc báo của đám người ngu ngốc như các anh. Người trẻ tuổi, đừng có lúc nào cũng nghĩ đến kiếm tiền, khấu trừ lương cũng là vì sự phát triển của doanh nghiệp. Đi làm không thể chỉ vì tiền, phải vì tương lai của các anh phát triển. Đúng thế, tiền đều đưa cho các anh rồi. Doanh nghiệp làm sao phát triển đều giống như tập đoàn rác rưởi này, chờ phá sản sao? Tôi cũng xuất thân từ tầng lớp thấp, nhưng tôi may mắn hơn vì tôi đã thành công. Nhưng tôi chưa bao giờ quên con đường này khó khăn đến nhường nào, cần có người đưa tay ra giúp đỡ một chút. Cho nên tôi từng dính mưa, cũng muốn làm chiếc dù che mưa cho họ. Mà các ngươi những người này lại muốn bẻ gãy cây dù này. Điều này ta tuyệt đối không đồng ý. Giang ông chủ, tôi đi làm mười mấy năm, một tháng lương 3.000. Tôi làm đã mười mấy năm rồi, nhà không mua được, vợ cũng theo người ta chạy mất rồi. Bây giờ hết sức khó khăn mới có được doanh nhân như Giang ông chủ này. Các người ai dám để cho công ty của ngài ấy phá sản? Ta sẽ liều mạng với kẻ đó. Liều mạng? Đúng. Được. Chỉ cần là ở trong công ty của tôi, nhân viên cực khổ làm việc đều được hưởng đãi ngộ nhân viên cấp cao nhất. Chuẩn bị xong chưa? 3, 2, 1, tới đây. Tôi không tiếc công sức tạo phúc lợi cho nhân viên như vậy. 20 tỷ này rất nhanh đã tiêu hết rồi. Xem ra tôi sắp trở thành thần tài, không xa nữa rồi. Chúc mừng ngài hoàn thành nhiệm vụ tiêu tán 20 tỷ. Hãy hoàn thành nhiệm vụ tiêu tán 50 tỷ trong vòng 3 ngày. Thất bại sẽ bị thu hồi quyền thừa kế thần tài. 50 tỷ đã được chuyển vào thẻ ngân hàng. Trời ơi, 50 tỷ. Tôi làm sao mà tiêu hết được đây? Không được, tôi phải nhanh chóng gọi 2 tên phượng sổ kia đến. Giang tổng, ngài có gì dặn dò? Là thế này, hiện tại dưới tên tôi còn khoản tiền khổng lồ 50 tỷ. Tôi cần 2 người trong 3 ngày đầu tư hết toàn bộ số tiền này ra ngoài cho tôi. Có thể làm được không? 50 tỷ đều cho hai chúng tôi. 50 tỷ này là sự tín nhiệm của Giang tổng dành cho chúng ta. Chúng ta nhất định không thể phụ lòng kỳ vọng của ngài ấy dành cho chúng ta. Nói xong chưa? Đi đi. Mọi người, tập đoàn Kiện Khang sau lần trước giành được vị trí số 1 tại hội chợ triển lãm, Giang tổng đã chi một khoản tiền khổng lồ tổ chức buổi họp báo này. Mục đích là để giới thiệu với mọi người ở đây quỹ mới. Xin hãy dành một tràng pháo tay cho Giang ông chủ. Quỹ gì? Mọi người muốn tôi nói gì đây? Giang tổng, chúng tôi đã biết từ lâu rồi. Ngài cứ nói đi. Đúng vậy Giang tổng, ngài muốn đầu tư nhất định là để kiếm tiền. Ngài nhất định có phương án tốt hơn. Ngài nói đi, phương án. Hiểu chuyện ghê. Xin chào mọi người, tôi chính là tân thủ phủ đế đô Giang Phong. Tôi biết mọi người đều rất ghét tôi, cho rằng tôi chỉ là một tên phú hào may mắn. Tôi chẳng cần làm gì cũng có thể sở hữu số tiền mà các người cả chục đời cũng không tiêu hết được. Sao lại nói ra câu này vậy? Đúng là đáng ăn đòn mà. Có tiền rồi hay ho lắm hả? Đúng, có tiền là có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Người dẫn chương trình, cản lại chút đi, đừng để họ lên đánh tôi. Tôi cũng muốn cho anh một bạt tai. Hôm nay tôi sẽ cho các bạn một cơ hội dùng tiền của tôi để thực hiện ước mơ của các bạn. Những cái hộp như thế này tổng cộng có 500 cái, tổng cộng là 50 tỷ. Bây giờ các bạn có thể bỏ ra 1 đồng để mua quỹ ước mơ của chúng tôi. Dùng 50 tỷ này để thực hiện ước mơ của các bạn. Hoàn toàn là thật đấy, không lừa già trẻ gì hết. Hết tiền là dừng. Chờ chút đã. Giang tổng, tôi có một ước mơ. Anh có ước mơ? Hãy nói ra ước mơ của anh, tôi sẽ giúp anh thực hiện nó. Thật hay giả vậy Giang tổng? Tôi muốn đào xuyên qua dãy núi cao nhất thế giới. Cái này anh cứ nói tiếp đi Giang tổng. Cho tôi 2 phút để tôi giới thiệu sơ qua quy trình đã. Anh đợi đã, tôi cho anh 5 phút. Anh nói trước là đầu óc anh bị bệnh gì, cho tôi biết đã. Đây là dãy núi cao nhất thế giới.
chịu ảnh hưởng của dòng khí nóng ẩm quanh năm. Có thể nói là phong cảnh hữu tình, bốn mùa như xuân. Cho nên còn sườn núi bên kia là cao nguyên số 1 nước ta. Ở đây nhiệt độ giảm mạnh, tuyết phủ quanh năm. Thêm vào đó, nằm ở trung tâm lục địa, cách xa đại dương. Có thể nói là môi trường tự nhiên và khí hậu vô cùng khắc nghiệt, cản trở nghiêm trọng sự phát triển kinh tế địa phương. Anh lại nói lung tung gì thế? Giả sử, tôi nói là giả sử, chúng ta đào xuyên qua dãy núi cao nhất thế giới. Đào xuyên qua không cần nhiều, chỉ 50 km thôi. Đưa dòng khí ấm bên kia sang bên này. Khi đó, thử tưởng tượng xem, cao nguyên của chúng ta sẽ trở thành vùng đất trù phú, thực hiện giấc mơ giàu sang. Tuy đây là một ước mơ tốt, nhưng chi phí phá núi quá cao, chúng ta chắc chắn sẽ lỗ vốn. Đúng vậy, lỗ nặng, không kiếm được đồng nào, còn làm mất thời gian của ngài nữa. Người này thật sự không biết trời cao đất dày là gì. Chẳng lẽ hắn không biết phá núi và làm đường tốn bao nhiêu tiền sao? Còn thật sự tưởng tiền của quỹ ước mơ chịu ảnh hưởng của dòng khí nóng ẩm quanh năm. Đúng thế, chẳng thấy chút lợi nhuận nào, còn muốn được đầu tư. Cút xéo đi, đuổi hắn ra ngoài cho ta. Khoan đã, dự án này tôi đầu tư. Cái gì? Giang tổng, ngài tỉnh táo lại đi. Cái này tuyệt đối là một dự án bù lỗ, sẽ chẳng kiếm được đồng nào. Tiền của ngài chắc chắn sẽ mất trắng đấy. Phải đó Giang tổng, ngài nên xem xét dự án khác rồi hãy quyết định. Im miệng. Quỹ ước mơ của tôi vốn ai muốn dùng thì dùng, làm ăn nhất định phải nghĩ đến lợi nhuận sao? Chẳng phải sao? Dự án này tôi đầu tư, khởi công ngay. Ước mơ này cũng có thể thành hiện thực. Nhà báo, tôi còn làm nhà báo gì nữa? Tôi muốn thực hiện ước mơ. Giang tổng, tôi cũng có ước mơ. Giang tổng, Giang tổng, gần đây chúng tôi vì đã chi trả quá nhiều lương nhân viên và phúc lợi nên lợi nhuận công ty giảm sút. Phải, công ty hết tiền rồi. Hết tiền rồi sao? Tạ ơn trời đất, cuối cùng cũng hết tiền. Thôi rồi, ông chủ điên rồi. Hắn ta là một tên đại ngốc. Anh bạn, chúng ta có thể lại thất nghiệp rồi. Giang tổng, đại phát rồi. Lúc chúng tôi nổ núi đã nổ ra đồ cổ. Cái gì? Đúng, thật 100%. Lúc chúng tôi nổ núi, lô đồ cổ đó đã được khai quật hết, không một món nào bị hư hại. Còn là một lô di vật. Khoảng bao nhiêu món? Chắc cũng gần 100 món rồi. Tôi nghe mấy chuyên gia nói, hình như là đồ của mấy nghìn năm trước đấy. Anh bạn, chúng ta phát tài rồi. Giang tổng, đó là mấy trăm món đồ cổ mấy nghìn năm trước, đem ra bây giờ ít nhất cũng trị giá mấy trăm tỷ. Nếu bán đi, chúng ta đúng là lời to rồi. Quả thật là lời to. Vì vậy tôi định gì? Nộp lên nhà nước. Lễ trao giải. Giang Phòng tiên sinh đã giao nộp toàn bộ số di vật trị giá hàng trăm tỷ cho nhà nước. Đã có công lao xuất sắc cho đất nước, được bình chọn là doanh nhân từ thiện xuất sắc. Khoan đã, doanh nhân xuất sắc là được rồi. Từ thiện xuất sắc tôi thật sự không xứng. Tôi chỉ làm kinh doanh thôi, kể ra làm ăn thua lỗ thôi mà. Họ đã thực hiện được ước mơ của mình, đó là bản lĩnh của người ta. Giang tiên sinh thật khiêm tốn. Tôi có gì mà khiêm tốn chứ? Tôi chỉ muốn thua lỗ thêm chút thôi. Dù sao thì ăn cũng là một loại phúc mà. Được rồi hai vị, chúng ta chụp ảnh chung nhé. Tôi muốn mua quỹ ước mơ. Cả nhà tôi đều muốn mua quỹ ước mơ. Có thể mua 2 phần không? Tôi có rất nhiều ước mơ.
50 tỷ hết sạch rồi. Tiền của chúng ta. Sếp ơi, làm gì? Hai người thật coi văn phòng của tôi là chỗ lui tới của hai người sao? Sếp ơi, 50 tỷ hết sạch rồi. Hết sạch rồi sao? Tốt quá rồi còn gì. Quỹ ước mơ của chúng ta đầu tư đúng quá rồi. Sếp ơi, chúng ta, công ty, hết tiền rồi. Hết tiền thì sao? Cuối cùng cũng giải hết của cải rồi. Anh em, sếp bị điên rồi sao? Hết tiền mà sao ông ấy vẫn vui vẻ thế nhỉ? Ông ta trông như thằng ngốc. Chúc mừng ngài, hoàn thành nhiệm vụ giải 50 tỷ. Vui lòng trong vòng 1 ngày hoàn thành nhiệm vụ tiêu hết 100 tỷ. Nếu thất bại, sẽ được thu hồi quyền thừa kế thần tài. Thẻ ngân hàng nhận được 100 tỷ. Tiền càng tiêu càng nhiều, càng tiêu càng nhiều. Có xong chưa đây? Thương hội thế giới. Mấy người chắc chắn những thứ trong thương hội thế giới này có thể khiến tôi tiêu hết 100 tỷ sao? Giang tổng, những thứ trong thương hội thế giới này đều đến từ khắp nơi trên thế giới. Chỉ có anh không nghĩ ra, chứ không có gì anh không mua được. Đúng vậy. Hơn nữa lần này, rất nhiều người sẽ đến thương hội thế giới để mua đồ. Chúng ta có thể nhân cơ hội này kết giao với nhiều người. Giang phòng, cậu xem, cái nhẫn kia có đẹp không? Các người làm gì đấy? Sao còn xô người nữa? Cặp nhẫn này, Mây ra, là tiểu thư Tamamazu nhà chúng tôi nhắm trúng rồi. Cô một người phụ nữ, đại hạ thô tục. Tamamazu cũng xứng tranh với tiểu thư Tamamazu nhà chúng tôi. Cặp nhẫn này rõ ràng là tôi nhìn thấy trước. Các người có hiểu đến trước đến sau không hả? Đến trước đến sau. Tôi là quý tộc Nhật Bản đấy. Chồng tôi là nhân vật nổi tiếng đấy. Ngươi một kẻ ở Đại Hạ Quốc, thôn quê hẻo lánh, cũng dám nói chuyện đến trước đến sau với ta sao? Tamamazu tiểu thư, ta sẽ thay cô dạy dỗ con ngốc vô dụng này. Ta dám động vào nữ nhân của ta, ngươi chán sống rồi phải không? Ngươi biết ta là ai không? Ta cần gì biết ngươi là ai? Dám động vào vợ của ta, ta sẽ cho ngươi trả giá gấp bội. Hóa ra là trượng phu của con nha đầu thôn quê này. Xem ra cũng chẳng ra gì. Chắc là dựa vào vận may mới có được tấm vé vào thương hội thế giới. Hai đứa ngu xuẩn, các ngươi đã thành công chọc giận chúng ta rồi. Từ giờ trở đi, chúng ta sẽ tước đoạt quyền được sống của các ngươi. Sống. Hai nữ nhân Nhật Bản các ngươi chỉ là hai thứ không biết lễ nghĩa, cũng dám ở địa bàn đại hạ của ta làm loạn, hỗn xược. Người đâu? Tát vào miệng chúng. Giang tổng, đến cứu giá hơi muộn rồi. Trời đất, không ngờ huynh lại đánh hay như vậy. Biết chút ít công phu thôi. Nếu chúng ta luôn đi theo bên cạnh phu nhân thì hai nữ nhân này đã không có cơ hội ra tay rồi. Đúng vậy, trách chúng ta. Bây giờ vệ sĩ của ngươi đều đã gục hết rồi. Ta cho ngươi một cơ hội, quỳ xuống xin lỗi ta. Ta có thể cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Lũ tiện dân các ngươi dám uy hiếp ta sao? Ngươi tưởng mình là cái thá gì? Người Đại Hạ Quốc đều là một lũ mang gì mọi dợ. Đợi trượng phu của Tamamazu tiểu thư đến đây, các ngươi đều phải ngủm chán sống. Là để trả lại cái tát người đã đánh Tiểu Tuyết. Cái tát này là để tát kẻ dám sỉ nhục Đại Hạ Quốc. Cái tát cuối cùng này là tát kẻ không phân biệt được chủ thứ, mắt cầu nhìn người thấp. Tamamazu tiểu thư, hắn đánh ta chính là coi thường cô đấy. Tốt lắm, dám đánh người của ta. Xem ra người thật sự không muốn sống nữa rồi. Sao hả? Giang phòng ta làm việc mà còn phải nhìn sắc mặt của chủ cậu sao? Hay cho một giang phòng. Trượng phu của ta chính là Kochizo, bồi thần của Nhật Bản thương hội. Trượng phu của cô ta lại là Kochizo sao? Nghe nói Kochizo thuộc Nhật Bản thương hội, là thương hội lớn thứ hai chỉ sau Cửu Long thương hội. Hắn dám đắc tội với thê tử của Kochizo, hắn tiêu đời rồi.
Ngươi nghe rõ chưa? Trượng phu của ta chính là nhân trung long phượng, vạn người mới có một. Thành tựu của chàng là thứ ngươi không thể với tới được. Sao cơ? Nhật Bản Thương hội lợi hại lắm sao? Đồ vô dụng. Nhật Bản Thương hội dĩ nhiên lợi hại. Những kẻ có thể gia nhập Nhật Bản Thương hội đều là những nhân vật lớn mà ngươi không thể đắc tội. Vậy chẳng phải vẫn kém hơn Cửu Long Thương hội sao? Vả lại, Cửu Long Thương hội đó chẳng phải vẫn chưa đáng giá bằng công ty chúng ta sao? Láo xược. Chỉ dựa vào đám phế vật các ngươi cũng xứng hạ thấp Nhật Bản Thương hội vĩ đại chúng ta. Phải đó, nếu các ngươi thật sự lợi hại hơn những phú hào của Cửu Long Thương hội đến dự Thương hội thế giới thì đã được tiếp đón ở phòng VIP trên tầng 2 rồi. Còn có chuyện này nữa sao? Hắc tử này. Đúng vậy, lúc đó là ngươi nói muốn tiêu nhiều tiền hơn nên mới mua vé 1 tỷ mấy này. Ngươi nói là muốn mua từ tầng 1 lên. Vậy sao? Ta không muốn lên phòng VIP. Ta muốn mua từ tầng 1 trở lên thì có làm sao? Đồ không biết điều. Ta thấy ngươi chỉ là muốn giả làm phú hào. Phu quân ta đang ở phòng VIP trên lầu, đợi hắn xuống sẽ cho các ngươi ngủ không có chỗ chôn. Đến cả danh hiệu Đại Hạ Tài Thần Gia cũng chưa từng nghe qua, còn dám nói muốn dạy dỗ chúng ta. Thật nực cười. Đại Hạ Tài Thần Gia, thật buồn cười. Chẳng sợ nổ banh xác sao? Cả ta còn chưa từng thấy nhân vật nào như vậy. Đợi cô Chizo đến, hắn chắc chắn sẽ ngủ. Bọn họ đều chưa từng nghe nói đến ngươi mà còn dám nói mình là nhân vật lớn. Thân phận của ta không cần ai ai cũng biết. Ngươi chỉ cần biết nghiền nát các ngươi là quá đủ rồi. Ta xem là tên vô dụng nào dám ở đây láo xực như vậy. Cô Chizo, Thương hội Nhật Bản chính là tên đàn ông bất lịch sự đó, dám sỉ nhục ta còn đánh mây ra. Trong Thương hội thế giới long trọng như vậy mà lại có kẻ thô bỉ như thế. Cô Chizo đại nhân, ngài nhất định phải làm chủ cho chúng ta. Chính xác. Chúng ta nói ngài là nhân vật lớn của Nhật Bản Thương hội mà hắn cũng không coi ra gì. Kẻ ngu xuẩn. Ta thấy ngươi đang tự tìm đường ngủm. Nghe nói ngươi chính là nhân vật lớn gì đó của Nhật Bản Thương hội. Biết ta là ai mà còn dám ngạo mạn thế này? Ngươi muốn ngủ sao? Ta khuyên ngươi nên xem kỹ. Đây là cái gì? Lũ đại hạ quốc gian xảo. Ta muốn xem người rốt cuộc là ai. Cái này sao có thể? Đã xảy ra chuyện gì? Tên vô dụng này là ai? Cô Chizo đại nhân, hắn ta chỉ là một tên phế vật, căn bản không thể nào có thân phận cao quý gì chứ. Tên hỗn đản. Vị này cầm chính là thẻ đen có hạn mức cao nhất của đại hạ, giá trị không thể nào đong đếm được. Ngay cả vương hội trưởng của Cửu Long Thương hội cũng chưa từng sở hữu một tấm thẻ như vậy. Cái gì? Hắn làm sao có thể? Rất xin lỗi, Giang tiên sinh, xin hãy tha thứ cho sự vô lễ của tôi. Tôi trịnh trọng xin lỗi ngài. Tha thứ cho ngươi? Hai đứa nhân này vừa rồi muốn đánh vợ tôi, còn muốn tôi tha thứ cho ngươi sao? Giang tiên sinh, là tôi có mắt như mù, xin ngài hãy tha cho tôi. Một tiểu quốc Nhật Bản nho nhỏ còn muốn cưỡi lên đầu đại hạ quốc ta làm càn, thật sự là không phân biệt được chủ thứ. Giang tiên sinh, van xin ngài tha cho tôi. Tôi là người của Nhật Bản Thương hội, còn xin ngài nể mặt. Nhật Bản Thương hội chỉ cần nhìn vào việc ngươi sỉ nhục đại hạ, tội ngươi đã không thể tha. Ta muốn xem thử là ai dám đánh người của Nhật Bản Thương hội ta. Ishida, Thương hội Nhật Bản. Tên hỗn láo.
Chính là tên hèn hạ này, dám đánh người của ta. Chính là ta, thì sao? Phế hắn đi. Lên. Trung Hám, hội trưởng Thương hội Thế giới. Chào hội trưởng. Là cô Chi Dô mạo phạm trước, còn Giang tiên sinh thuộc về phòng vệ. Ngươi nếu ở đây động thủ sẽ vi phạm quy tắc của Thương hội Thế giới. Quy tắc. The film was translated and narrated by M-Media. Ta sẽ nể mặt ngươi thêm một ngày nữa. Nhưng mà tên phế vật này, hãy nhớ kỹ cho ta. Ta nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Chúng ta đi. Tên Nhật Bản này là ai vậy? Ngay cả mặt mũi của Thương hội Thế giới cũng không để vào mắt. Trước hội trưởng của ta, e rằng ngày mai sẽ đổi chủ rồi. Cái gì? Hội trưởng Thương hội Thế giới? Sao có thể đổi chủ được chứ? Thương hội Thế giới này cứ 5 năm sẽ đem ra 51% cổ phần tiến hành đấu giá, mà người nào trả giá cao nhất sẽ trở thành hội trưởng kế nhiệm của Thương hội Thế giới, mà ngày mai chính là lúc Thương hội Thế giới tiến hành đấu giá lần nữa. Có gì đâu chứ, đại hạ chúng ta có nhiều người như vậy, còn sợ bọn họ sao? Phải, người vừa rồi xảy ra xung đột với mọi người, hắn ta tên là Ishida, là hội trưởng của Nhật Bản Thương hội. Hiện tại Nhật Bản Thương hội là thủ phủ giàu nhất thế giới. Nếu bọn họ có được cổ phần của Thương hội Thế giới, e là khi đó chúng ta sẽ bị cấm vận kinh tế, vĩnh viễn không có ngày ngóc đầu lên được. Cái bọn Nhật Bản đáng ghét này, chúng ta một lòng muốn hòa bình phát triển, bọn họ lại cứ luôn muốn chơi trò độc tài kinh tế sao? Giang tiên sinh, ngài có quyền lực ở phiên đấu giá của Thương hội Thế giới. Ngày mai, những người giàu nhất cả nước, tứ đại gia tộc đều sẽ đến. Là thắng hay bại thì cứ chờ đến mai là biết. Giang Cẩm, Ishida, những năm nay điên cuồng vơ vét của cải, xâm phạm lợi ích của đại hạ, e là ngay cả tứ đại gia tộc cũng khó mà bị kịp. Xem ra Nhật Bản đối với trận chiến này là thế nào cũng phải thắng. Giang Tổng, cái tên Ishida này được gọi là thần thương giới, không phải là vì hắn ta có đầu óc, mà là vì tài sản nhà hắn đủ để thao túng cả thị trường. Thao túng thị trường hả? Có tôi ở đây, hắn ta có thể làm nên sóng gió gì chứ? Dù anh làm gì, em cũng sẽ luôn ở bên cạnh anh. Hơn nữa, anh chính là thần tài của đại hạ chúng ta, sợ gì chứ? 100 tỷ của tôi, xem ra vừa đủ để cho Nhật Bản nếm mùi đau khổ. Tần Đông, gia chủ Tần gia. Hoàng Thiên, gia chủ Hoàng gia. Trương Hưng, gia chủ Trương gia. Lý Bộ Vĩ, gia chủ Lý gia. Hoàng Cực, người Hoàng gia. Ngươi chính là tên nhà giàu mới nổi Giang Phong. Ngươi nói ai là đồ nhà giàu? Ta đây, sao nào? Chuyện của ngươi ở đế đô, ta nghe nói rồi. Chẳng qua chỉ là một tên nhà giàu mới nổi thôi mà, chả hiểu gì về đầu tư kinh doanh. Số tiền ít ỏi của ngươi có phải là tiêu hết rồi không? Vậy thì sao? Vậy nên, buổi đấu giá hôm nay, ngươi cứ đứng đó mà nheo mắt lại, để cho ngươi xem tứ đại gia tộc chúng ta cơ nghiệp mấy chục đời, nhất định khiến cho tên lính quèn Nhật Bản kia phải bỏ chạy thục mạng. Vậy ta dĩ nhiên rất vui lòng được chứng kiến. Hy vọng đến lúc đó, ngươi đừng có nuốt lời đấy nhé. Tứ đại gia tộc chúng ta chưa bao giờ nuốt lời cả. Hắn ta dù không tham gia phiên đấu giá này, cũng phải trả giá. Đợi khi nào Thương hội Nhật Bản chúng ta đấu giá được cổ phần của Thương hội Thế giới, sẽ lần lượt trừng phạt các ngươi. Đến lúc đó, tất cả các ngươi đều sẽ phá sản. Còn ngươi, thằng nhóc thối, ngươi dám đánh người của ta, đến lúc đó ta nhất định sẽ giày vò ngươi. Sống không bằng ngủng. Ngươi nói khoác không biết ngượng. Ngươi cái tên không biết điều. Lát nữa đừng có khóc nhè đấy, tìm tứ đại gia tộc chúng ta đấy nhé. Ngươi cũng vậy thôi. Tất cả người đại hạ các ngươi đều phải ngủng. Được,
Đợi khi tứ đại gia tộc chúng ta thắng rồi, ta nhất định sẽ cho bọn Nhật Bản các người biết tay. Quyền kiểm soát thương hội thế giới. Giá khởi điểm 10 tỷ. Mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 1 tỷ. Cá cược giữa hai nước được thiết lập. Phiên đấu giá bắt đầu. Đi thôi. Bọn đại hạ này ăn nói sắc sược, lại dám nói muốn mua lại thương hội Nhật Bản chúng ta. Thật là không biết trời cao đất dày. Anh, người đại hạ ăn nói ngông cuồng. Đó là nhược điểm của bọn chúng. Chỉ có Nhật Bản chúng ta mới là quốc gia hoàn hảo thực sự. Lý ra giá 10 tỷ. 20 tỷ. Cái gì? 20 tỷ. Mới lần thứ hai đã kêu đến 20 tỷ. Cái này ở các đế đô gia tộc nghĩ cũng không dám nghĩ tới. Quả nhiên là thủ phủ thế giới, tùy tiện có thể bỏ ra 20 tỷ. Tôi thấy đại hạ lần này là lành ít dữ nhiều. Xem ra đại hạ là không bằng Nhật Bản rồi. Không bằng sớm đầu hàng Nhật Bản. Như vậy còn có thể hút chút canh. Chính là bởi vì có những tên phế vật như các ngươi, Nhật Bản mới dám đứng trên đầu đại hạ chúng ta mà vanh váo tự đắc. Giang Cẩm, tôi điều tra được, lần này tổng tài sản của hai bên rõ ràng là Nhật Bản chiếm ưu thế hơn. Sao lại như vậy? Nền tảng của tứ đại gia tộc đại hạ chúng ta lại không bằng một thương hội Nhật Bản. Chắc chắn là có người chuyển tiền cho thương hội Nhật Bản. Hơn nữa, nguồn vốn gần đây của tứ đại gia tộc vận hành rõ ràng có chút suy giảm. Thấy chưa? Người đại hạ các ngươi thấy tài lực hùng hậu của chúng ta đã sợ đến mức muốn đầu hàng chúng ta rồi. Phải đó, để Nhật Bản quốc chúng ta dẫn dắt đại hạ các ngươi mới là lựa chọn tốt nhất. Chư vị, lần này nguồn vốn của thương hội Nhật Bản có phần quá lớn, hay là thế này, để tôi góp một phần sức lực cũng có thể giúp các vị cùng nhau. Người một tên nhà giàu mới nổi còn con, cũng xứng cùng tứ đại gia tộc chúng ta cùng nhau ra giá. Chút tiền ấy của ngươi còn không đủ cho ta rửa chân. Ngươi, nền tảng của tứ đại gia tộc chúng ta không phải ai cũng có thể giúp được. Còn có lần sau, ta sẽ lập tức xử lý ngươi. Quốc vận đối chiến, ngươi lại coi như trò đùa, nhất ý cô hành. Ngươi muốn hại đại hạ sao? Tứ đại gia tộc chúng ta không cần chút tiền ấy của ngươi đến giúp. Cho dù người Nhật Bản thắng, cũng không đến lượt ngươi lên mặt dạy đời. Hiểu chưa? Cút. Người đại hạ thật thú vị. Buổi đấu giá còn chưa bắt đầu đã nội chiến rồi. Xem ra lần này chúng ta thắng chắc rồi. Chẳng qua chỉ là một lỗ hổng, làm sao có thể so với tứ đại gia tộc chúng ta. Vẫn là cháu trai ta có khí phách. Vậy cái giá này, ngươi ra giá đi. Được, hoàng gia chúng ta ra giá 40 tỷ. Tên đại hạ này vậy mà có thể bỏ ra 40 tỷ. Xem ra vẫn có chút bản lĩnh. Yên tâm đi, 40 tỷ đã là giới hạn của người đại hạ bọn chúng rồi. Đừng vội. 40 tỷ, đế đô khi nào lại xuất hiện một vị phú hào như vậy? Phải, người Nhật Bản so với phú hào đại hạ vẫn còn kém xa. Điều đó chưa chắc. Tôi nghe nói tứ đại gia tộc này không hề hòa thuận, nhưng thương hội Nhật Bản lại đồng lòng muốn giành được thương hội thế giới. Thương hội Nhật Bản chúng tôi tăng giá 50 tỷ. Mời các vị. Nhà họ Trương tôi ra 55 tỷ. Người của tứ đại gia tộc các người rốt cuộc có làm được không? Tăng giá chỉ 5 tỷ. Nếu là kẻ nghèo hèn thì cút hết ra ngoài cho tôi. Thương hội Nhật Bản chúng tôi tăng giá lên 60 tỷ. Huynh Hoàng, nhà họ Trương tôi hết vốn rồi. Tất cả trông cậy vào các ngươi. Gia chủ, tiền của chúng ta chẳng phải còn rất nhiều sao? Sao không tăng giá nữa?
Nếu dồn hết vào rồi, mấy lão hồ ly đó sẽ trả đũa nhà họ Trương sau này thì sao? Số tiền còn lại là để dành cho con cháu nhà họ Trương. Sao chậm thế? 4 đại gia tộc các người rốt cuộc có làm được không? Các vị còn thủ đoạn gì thì cứ dùng ra đi. Nếu không thì người của một tiểu quốc Nhật Bản cũng có thể leo lên đầu chúng ta. Chư vị, nhà họ Lý chúng tôi là người đầu tiên ra giá. Bây giờ mức giá này đã cao đến mức nhà họ Lý chúng tôi không thể chịu đựng nổi. Tiếp theo vẫn là xem hai vị xuất tiền. Khỉ gió, lũ hồ ly già này, cứ để mặc cho các ngươi tranh giành lợi ích, không phải chứ? Tứ đại gia tộc đại hạ các người chỉ có chút năng lực này thôi sao? Chẳng trách ngày xưa bị chúng tôi biến thành nô lệ. Nói không sai, người đại hạ đều là đồ ngu ngốc. Một lũ tiểu nhân Nhật Bản, thật sự tưởng lão phù sợ các ngươi sao? Ta ra 70 tỷ. Tốt. Thật không ngờ các ngươi lại có thể bỏ ra 70 tỷ. Đã vượt quá dự đoán của ta. Nhưng Nhật Bản quốc chúng ta tuyệt đối sẽ không thua. Ta ra 80 tỷ. 80 tỷ. Ông ơi, nhà họ Hoàng chúng ta còn tiền không? Ra giá đi. Hết rồi. Nếu lúc này mà còn tăng giá thì sẽ động đến vốn liếng của chúng ta. Lũ hồ ly già này đều đang nhìn chằm chằm vào chúng ta. Vậy nên tứ đại gia tộc đại hạ chúng ta không một ai có thể bỏ tiền ra. Không thể, điều này không thể nào. Lũ phế vật đó có thể cưỡi lên đầu ta sao? Ta thấy tứ đại gia tộc đại hạ cũng chỉ đến thế mà thôi. Đều là một lũ phế vật. Phải rồi, xem ra Nhật Bản chúng ta xứng đáng là bá chủ thế giới. Đợi ta mua lại thương hội thế giới, lũ ngu ngốc các ngươi đều sẽ là nô bộc của ta. Phải. Đến lúc đó, tiền của đại hạ là của chúng ta. Phụ nữ đại hạ cũng là của chúng ta. Chúng ta muốn chơi thế nào thì chơi thế nấy. Đại hạ tiêu rồi. 80 tỷ, chúng ta đế đô. Tứ đại gia tộc ngay cả 80 tỷ cũng không lấy ra được sao? Đại hạ tiêu đời rồi. Chúng ta bây giờ nhanh định bợ người Nhật Bản đi. Như vậy, khi đại hạ bị chế tài, chúng ta cũng có thể dễ chịu hơn một chút. Ishida tiên sinh, tôi nguyện góp toàn bộ vốn vào thương hội Nhật Bản. Xin ngài cho một con đường sống. Một lũ xù nịnh, xương cốt các ngươi đều mềm nhũn sao? Muốn quỳ mãi sao? Vậy ngươi nói làm thế nào? Đại hạ tiêu đời đã là định cục. Ngươi đồ ngu ngốc nói cái gì vậy? Chút cống hiến cũng không có, còn dám nói chúng ta. Cho dù tứ đại gia tộc thua, ngươi vẫn bị ta giẫm dưới chân, đồ ngu ngốc. Ta Giang Phong, đại diện đại hạ, tuyên chiến với các ngươi. Thôi đi. Đại hạ đã như vậy rồi, còn ở đây làm hề nhảy nhót. Cút cho ta. Ngươi câm miệng cho ta. Đại hạ ta, lịch sử lâu đời, lễ nghi trì bang, đứng đầu thế giới. Nhân dân của đại hạ phải tự tin, kiêu hãnh. Họ khi đối mặt với khó khăn phải đồng lòng. Còn các ngươi thì sao? Vì một chút lợi ích nhỏ nhoi, vì con cháu đời sau, các ngươi không muốn đầu tư, không muốn lãng phí một chút tài nguyên của mình. Các ngươi còn là người đại hạ sao? Các ngươi xứng sao? Chúng tôi Dung Tuyết tập đoàn thế chấp giá trị sản xuất 10 tỷ. Đúng là đồ đàn bà ngu ngốc.
Ngay cả công ty cũng thế chấp. Đồ ngốc. Tuyết Nhi, đây chính là tâm huyết của mẫu thân ngươi. Ta đã nói, dù ngươi làm gì, ta đều sẽ bên cạnh ngươi. Hơn nữa, nếu mẫu thân ta biết ta dùng công ty của bà trong thời khắc đại hạ gặp nguy nan, đóng góp cho đại hạ, ta nghĩ bà nhất định sẽ rất vui. The film was translated and narrated by M Media. Giang tiên sinh, chúng tôi 3 người góp lại cũng có thể góp được 10 tỷ. Đại hạ ra giá 100 tỷ. Khỉ gió, sao có thể? Lũ quốc giả rác rưởi các ngươi, sao có thể đoàn kết như vậy? Đại hạ của ta, khi đối mặt với đại nghĩa dân tộc, tiền tài chỉ là vật ngoài thân. Chỉ cần đại hạ cần, ta nguyện xả thân. Dù ngủm ngàn vạn người, ta vẫn tiến lên. Dù có ngủm vẫn không hối hận. 100 tỷ, sao có thể? Đại hạ, sao có thể có nhiều tiền như vậy? Hôm nay những gì chúng ta làm chỉ vì đại hạ không còn bị người ta ức hiếp. Ngày trước là các bậc tiền bối dùng sinh mạng giúp chúng ta đổi lại tôn nghiêm. Giờ đây nguy cơ lại ập đến. Tôn nghiêm phải do chính chúng ta giành lấy. Động vào đại hạ ta, dù có xa cũng trừng phạt. 100 tỷ, bọn chúng điên rồi. 100 tỷ đã là giới hạn của Nhật Bản Thương hội rồi. Chúng ta không thể đưa ra thêm tiền nữa. Đại hạ đã thắng rồi. Giang tiên sinh cố lên. Tôi đúng là một tên hèn. Giang tiên sinh nói đúng. Con dân đại hạ chỉ có ngủ đứng, không có sống quỳ. Giang tiên sinh đại nghĩa. Không thể nào, cho dù ngươi gom đủ 100 tỷ thì đã sao? Ta nói cho ngươi biết, ngươi vẫn chỉ là một tên hề nhảy nhót. Ngươi cả đời này cũng không thể so sánh với những người ưu tú như chúng ta. Các ngươi đại hạ quốc thật sự nghĩ rằng các ngươi đã thắng rồi sao? Sao nào? Nhật Bản các ngươi đã hết tiền rồi, còn muốn cướp hay sao? Ngươi cứ đợi đấy. Alo, ta là Ishida. Bây giờ ta muốn Nhật Bản Thương hội chúng ta, tất cả mọi người từ trên xuống dưới cùng nhau quyên góp. Đúng. Nói nhảm. Phía cổ đông, ta sẽ tự mình đi giải thích. Ta muốn Nhật Bản Thương hội chúng ta bỏ ra tất cả tiền. Ta ra giá 150 tỷ. Đợi ta nắm được thế giới thương hội, ta sẽ uống cạn máu của tất cả các ngươi, chơi hết tất cả đàn bà của các ngươi, coi bọn chúng như cẩu. 150 tỷ. Hoàng gia ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Ra nhanh chuẩn bị một đại lễ cho Nhật Bản Thương hội. Như vậy, đợi Nhật Bản Thương hội tiếp quản đại hạ chúng ta, hoàng gia chúng ta vẫn có thể làm người có quyền. Không tồi. Chỉ cần tứ đại gia tộc các ngươi bằng lòng giao ra xí nghiệp của các ngươi, ta có thể để các ngươi tiếp tục sống như cẩu, đi quản lý những người đại hạ khác. Cảm ơn Ishida tiên sinh. Tên phế vật nhà ngươi còn không mau quỳ xuống đất cầu xin Ishida tiên sinh. Ishida tiên sinh nói không chừng sẽ tha cho ngươi một mạng. Mau cảm ơn Ishida tiên sinh đi. Ishida tiên sinh nói không chừng sẽ để lại cho ngươi toàn thây. Người đại hạ ta chỉ quỳ trời, quỳ đất, quỳ cha mẹ. Những người còn lại nhất quyết không quỳ. Thằng nhóc thối tha này, hãy nhớ kỹ cho ta. Phiên đấu giá kết thúc, ta nhất định phải phế ngươi. Đại hạ chưa thua. Chư vị, nay Nhật Bản sắp thắng rồi. Chẳng lẽ các vị muốn nhìn thấy thê nữ bị người ta lăng nhục sao? Chẳng lẽ các vị muốn chứng kiến đại hạ bị bọn chúng làm cho một ngạt khói lửa sao? Ta nói cho người biết, điều gì đã mang lại cho các vị cuộc sống hạnh phúc đến ngày hôm nay? Trả lời ta. Chính là đại hạ. Giang tiên sinh, chúng tôi sai rồi. Bọn lão già chúng tôi chỉ biết tư lợi, hoàn toàn không màng đến quốc gia. Chúng tôi sai rồi. Các bậc trưởng bối biết sai mà sửa, thiện hơn hết thảy.
Hoàng gia tôi nguyện ý dốc hết gia tài còn lại để hỗ trợ Giang tiên sinh đấu giá. Không được, ông nội ông điên rồi sao? Tên phế vật này sớm muộn gì cũng thua. Ông đưa tiền cho hắn làm gì? Đó là tiền của hoàng gia ta, chi bằng ông đưa tiền cho thương hội Nhật Bản. Thương hội Nhật Bản còn có thể chừa cho chúng ta một con đường sống. Ông nội, nay đại hạ lâm nguy, chính là Giang tiên sinh đã thức tỉnh chúng ta. Chính Giang tiên sinh đã đứng lên chiến đấu vì đại hạ. Ngươi dám sỉ nhục Giang tiên sinh, cút ngay. Từ nay hoàng gia không còn ngươi thằng phá gia chi tử này nữa. Ông nội, con xin ông. Ông nội ơi, con sai rồi ông nội. Chúng tôi cũng nguyện ý giúp đỡ Giang tiên sinh, cùng nhau bảo vệ đại hạ. Đại hạ chúng tôi xin trả 200 tỷ. Nhật Bản các vị có tiếp tục trả giá không? Đi đến bước đường này, chúng ta đã không còn đường lui nữa rồi. Ta xin dốc toàn bộ quốc lực của Nhật Bản. Ta trả 250 tỷ. Tiêu rồi. Đại hạ chúng ta hoàn toàn không giữ nổi nữa rồi. Ai nói chúng ta thua? Ta Giang Phong tuy chỉ là một kẻ tiểu tốt, nhưng ta cũng biết quốc gia hưng vong, người dân có trách nhiệm. Hôm nay ta có thể cống hiến một phần sức lực cho đại hạ. Ta Giang Phong xin trả 100 tỷ. Đại hạ trả 300 tỷ. Tốt. Sao hắn ta có thể có nhiều tiền như vậy? Không thể nào. Mang hết tiền của ta lên đây. Vâng. Cho lũ nhà quê này mở mang tầm mắt. Tiếp tục đấu giá. Làm sao hắn ta có thể có nhiều tiền như vậy được? Sao hắn ta có thể một mình bỏ ra 100 tỷ được? Người đại hạ trước đây căn bản không thể nào bỏ ra số tiền lớn như vậy. Phải, chúng tôi yêu cầu thẩm định tài sản. Đại nghĩa của Giang tổng khiến tôi bỗng nhiên tỉnh ngộ. Đại hạ chúng tôi không bao giờ nói dối. Tài sản của Giang tiên sinh không có vấn đề. Tiếp tục đầu tư. Nhật Bản các ngươi còn muốn tiếp tục sao? Nước Nhật Bản chúng tôi nhận thua. Tốt lắm. Chúc mừng Giang Phong tiên sinh đấu giá thành công thương hội thế giới, trở thành người sở hữu thương hội thế giới. Đồng thời chúng tôi xin chúc mừng Giang Phong tiên sinh trở thành người giàu nhất thế giới, người đầu tiên kết hợp tứ đại gia tộc cùng nhau chống lại kẻ thù. Hay lắm. Giang Phong tiên sinh, ngài với tư cách là người giàu nhất thế giới có cảm nghĩ gì không? Giang tiên sinh làm thế nào để trở thành người giàu nhất thế giới vậy? Có thể truyền thụ chút kinh nghiệm không? Chư vị, tôi không phải là người giàu nhất thế giới. Đại hạ có được ngày hôm nay thực ra là nhờ sự đóng góp của mỗi người. Tôi là người đầu tiên xông ra là bởi vì tôi yêu đại hạ. Kỳ thực mỗi người đều biết, nếu hôm nay Nhật Bản thắng, đại hạ sẽ tiêu đời. Nhưng luôn có những kẻ xu nịnh muốn hút máu đại hạ, nhưng cuối cùng cũng tỉnh ngộ. Tôi tin rằng họ hẳn là biết. Họ vẫn yêu mảnh đất này. Họ không thể rời xa nơi này. Tôi không phải một mình đánh bại Nhật Bản. Đằng sau tôi là hàng ngàn hàng vạn người. Chỉ cần có họ ở đó, đại hạ sẽ không thua. Hay lắm. Đi thôi, dẫn người đi ăn ngon. Được. Đừng đá. Tôi đã nói hắn là bá lạc của chúng ta mà. Chúc mừng ngài đã hoàn thành khảo nghiệm giải tiền cuối cùng của thần tài. Sau này sẽ không còn nhiệm vụ giải tiền của thần tài nữa. Xin ngài hãy suy nghĩ thế nào là thần tài đích thực. Nhiệm vụ này không có thời hạn. Khi ngài nghĩ thông suốt vấn đề này, ngài sẽ phi thăng thượng giới.
khôi phục thần vị. Thế nào là thần tài đích thực? Sao vậy? 100 tỷ đều tiêu hết rồi, còn sợ nhiệm vụ giải tiền gì nữa? Lần này không phải giải tiền nữa, mà là để tôi suy nghĩ. Thần tài đích thực là gì? Vậy cậu có muốn hỏi ý kiến mọi người không? Đúng vậy. Tôi hỏi người khác, không phải là biết sao? Em đúng là phúc tinh của tôi. Mọi người nói cho tôi biết, thần tài là gì? Tôi nghĩ chỉ cần đối với chúng ta, đầu tư có hồi đáp, chính là thần tài đích thực. Không đúng. Chỉ cần có chút hồi đáp, đó chính là thần tài. Đúng. Long Phượng, cậu nói sao? Thần tài đích thực nên là sẽ không lấy của cải luận anh hùng chứ? Cùng hưởng phú quý, chung số phận. Giang tổng, sếp, ngài có sao không lão bản? Phải biết rằng của cải chỉ là công cụ, chứ không phải kết quả. Là công cụ chứ không phải kết quả. Ta không sao. Ba người các ngươi làm việc cho tốt vào. Hôm nay có việc gì cũng đừng làm phiền ta. Ta ra ngoài đi dạo một chút. Xin ngài hãy bố thí cho con ít tiền. Nơi này quá hạn rồi, lại bị khiếu nại nữa rồi. Thật là lo ngủ mất. Đứa nhỏ này lại còn bị bệnh nữa chứ. Tôi đã 60 mấy tuổi rồi. Bà lão này, thử hỏi đi đâu kiếm từng ấy tiền đây. Đừng đưa tôi đến bệnh viện nữa, cứ để tôi ngủ đi cho rồi. Nhà ta đã hết tiền rồi. Đại hạ sao vẫn còn nhiều người tuyệt vọng như vậy? Có tiền rồi. Lũ trẻ ở nhà cũng được ăn cơm rồi. Tiền. Cứ kiên trì, nhất định sẽ thành công. Cảm ơn ngài, tôi nhất định sẽ cố gắng. Vậy là mỗi người bọn họ đều có thể đi khám bệnh, con cái đều được đi học rồi. Niềm vui và sự kiên trì của họ mới là điều ta mong muốn. Hạnh phúc, kiên trì. Ta đã hiểu. Trước đây ta chỉ muốn giàu có, muốn tiền, muốn tất cả những người quen biết ta đều được hạnh phúc. Nhưng thần tài nên là niềm tin trong lòng mỗi người. Chỉ cần mọi người đều nhen nhóm niềm tin thì mọi người sẽ lại có tiền. Đại hạ sẽ không bị người khác coi thường. Thần tài, chúc mừng ngài đã hiểu ra chân lý cuối cùng. Xin hãy theo ta về thiên đỉnh, phục hồi tiên vị. Ta quyết định từ bỏ tiên vị. Thần tài thượng tiên, ngài chắc chắn chứ? Ngài đã trải qua bao nhiêu gian nan mới quay lại chính đạo. Ngài chắc chắn muốn từ bỏ tiên vị sao? Ta chắc chắn. Vì ta đã tìm thấy thứ quan trọng hơn tiên vị. Ta đã là người nghèo 10 kiếp,
Trải qua quá nhiều chuyện, ta nên hiểu mỗi người muốn gì. Nhưng sau khi có tiền, ta lại quên mất cuộc sống của người nghèo. Vì vậy ta định ở lại, tạo phúc cho xã hội, tạo phúc cho cả đại hạ. Hơn nữa, ta đã có người mình yêu. Ta không về thiên đình với người đâu. Vậy, quyết định của thượng tiên, ta sẽ bẩm báo lại. Tạm biệt. Đi đâu đấy? Mang nhiều đồ thế. Lão bản, sắp Tết rồi. Chúng ta phải đi sắm đồ Tết chứ. Đến lúc đốt pháo, chúng ta đi khắp phố phường. Chẳng phải nên mang chút quà cáp sao? Đi mua sắm Tết với ta, đi nào. Giang tổng, đây là quà nhà tôi tặng ngài. Linh chi 100 năm đấy. Trời ơi, vậy còn không mau đi sắm Tết? Đợi đã, cho tôi đi với. Vậy thì chúng ta cùng đi mua sắm Tết thôi.